Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái bài rất là quan trọng, cũng giống như trên nút thôi. Hôm nay thì chúng ta sẽ học về gradient trong cái Photoshop nhá. Nào cả nhà nhìn ở đây, trước khi học về gradient thì nó sẽ có những tính năng nó sẽ hỗ trợ cho các bạn về thiết kế đồ họa, cũng giống như là cái vấn đề về chúng ta chơi ảnh bằng cách nào. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ chọn vào file và chọn vào new nhá. Việc đầu tiên là tạo ra một khổ giấy mới. Sau khi tạo ra một khổ giấy mới xong thì ở đây nó sẽ có cái kích thước cho các bạn. Ví dụ các bạn sẽ chọn cho tôi là 1200. Chúng ta sẽ chọn 1000. Chúng ta chọn 1200. Và một chiều thì mình sẽ để là khoảng 600. Và độ phân giải thì mình sẽ để là 150. Đó. Sau khi mà làm xong đến đây thì các bạn lưu ý cho tôi là tất cả những đơn vị của chúng ta là tính trên đơn vị là pixel và chúng ta sẽ làm như bình thường. Grid chính là tạo ra một cái khổ giấy theo đúng cái kích thước mà định vị mà chúng ta đã chọn. Rồi thì cái gradient của chúng ta nó nằm ở đâu? Thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có mấy cái cách đổi như sau, là các bạn sẽ chọn vào phím G. Nhớ là phím G nhá. Và trong cái gradient của chúng ta nó sẽ có tính năng như sau. Ở phím G nó có 3 thuộc tính. Số 1 là gradient, thứ hai là đổ màu, được chưa? Thì các bạn sẽ chọn vào G số 1 cho tôi, gradient. Và trong phần gradient thì các bạn lưu ý cho tôi là ở đây nó có những cái thuộc tính là đã có sẵn cho chúng ta. Và chúng ta sổ xuống nó sẽ có đen trắng, rồi nó có màu xanh, đó. Nó sẽ quản lý theo dạng folder. Và mỗi một cái này thì các bạn thích cái nào thì bạn sẽ chọn cái đó cho tôi. Đó, thấy chưa? Rất nhiều những cái màu sắc để cho chúng ta lựa chọn. Đó. Và công việc đầu tiên là các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị là basic thì nó trở về đen trắng nhá. Basic là trở về đen trắng này. Và tiếp theo nữa thì trong cái phần gradient của chúng ta nó cũng còn một cái thuộc tính nữa là làm thế nào để lấy được một cái gradient quan trọng, mà đối với cái này thì nó phục vụ cho việc blend màu, blend màu theo kiểu đó là chân dung. Thì các bạn sẽ chọn vào Windows cho tôi và ở đây nó sẽ có một cái gradient. Đó. Và sau khi đã có gradient xong như này thì các bạn lưu ý cho tôi là ở đây nó có 3 cái gạch ngang. Các bạn sẽ nhìn thấy 3 cái gạch ngang. Bạn sổ xuống. Và ở đây thì nó sẽ có một giá trị cho các bạn, đó là lazy. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Đó, sau này khi mà tích vào đây xong thì ngay lập tức là cái gradient của chúng ta được hình thành ở phần phía dưới. Các bạn sẽ nhìn thấy, nhìn chưa? Và trong gradient này nó có các thuộc tính giống như này, cái gradient từ phiên bản CC 2017 nó có nhá. Và tất nhiên là nó sẽ có một cái nữa cho các bạn khi mà chúng ta làm việc. Đây này, các bạn nhìn chưa? Rất nhiều thể loại. Đây, tông màu này. Thì cái này gradient này là dành cho việc blend màu. Và cái này thường thường sẽ thiên về cái việc mà chúng ta làm chân dung thì chúng ta sẽ chọn cái này nhiều hơn. Đó, các bạn nhìn nhá. Đó, thế xong. Rồi, và sau khi mà đã hiểu về cái chuyện lấy gradient xong rồi thì các bạn sẽ chọn vào basic này. Cái basic này của các bạn thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là trong cái phần gradient các bạn đã chọn thì nó sẽ có những cái thanh thuộc tính ngang phía trên cho các bạn. Đầu tiên các bạn sẽ chọn vào gradient, đó là chiều nằm ngang. Đấy ạ. Gradient thứ hai là gradient theo hình tròn. Gradient thứ ba là gradient theo kiểu hình chóp. Gradient trên dưới và gradient theo kiểu chóp tù thì các bạn có thể chọn nha. Nhưng thực ra cái gradient của chúng ta dùng hai cái loại đầu tiên là nhiều nhất, nên là các bạn sẽ quan tâm cái này cho tôi. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn vào mode cho tôi, thì thường thường nó sẽ để normal bởi vì đây là chế độ mà nguyên bản, cơ bản là không có hòa trộn gì cả. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn vào opacity cho tôi là đang 100%. Và cái reverse chính là đảo ngược giữa cái giá trị gradient của các bạn. Nó giống như input thôi. Cái gradient này nó sẽ đảo từ đen sang trắng rồi trắng sang đen. Ví dụ bạn sẽ nhìn thấy bên tay đen của chúng ta bên tay phải và trắng bên tay trái. Các bạn chỉ cần ấn vào ngược lại như này thì nó lại đảo ngược lại. Ấn vào đây nha. Đó. Và sau khi đã hiểu xong được toàn bộ tất cả những cái giá trị đấy thì bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện thao tác là kéo gradient thôi. Đây, các bạn sẽ nhìn trên cái layer. Và cái background đầu tiên là chính là cái giá trị mà chúng ta sẽ làm. Và gradient thì nó sẽ giúp cho các bạn thiết kế của các bạn nó sẽ có tạo ra những cái sắc độ. Chúng ta giữ nhé, các bạn nhìn này, tôi kéo từ trái qua phải. Đó. Và các bạn có thể kéo ngược lại.
Rồi các bạn có thể kéo từ trên xuống dưới và kéo từ dưới lên trên. Và nhớ một điều rằng trong quá trình khi kéo thì bạn muốn rằng cái gradient của chúng ta chuẩn xác thì chúng ta giữ phím Shift cho tôi, nó là kéo theo vuông góc và thẳng hàng. Người ta sẽ dùng như thế này, chiều chéo là như thế này. Đó. Và tất nhiên là ở đây thì nó sẽ hạn chế cái giá trị gradient của các bạn là kéo từ trái qua phải. Hai cái điểm nó sát nhau quá. Đó. Được chưa? Đấy là giá trị như thế. Và thường thường gradient của chúng ta nó sẽ là giúp cho chúng ta tạo ra những cái background, và tất nhiên những cái background này sẽ giúp cho chúng ta thiết kế nó sẽ sâu sắc hơn so với một cái nền bệt. Nền gọi là nền chỉ có một màu thôi, nên là các bạn nhớ hãy cho tôi là một cái gradient. Và trong một gradient này nó sẽ có điểm màu dưới là điểm chọn màu, còn điểm màu trên là chọn về opacity. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, và lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái màu. Ví dụ các bạn có thể chọn một cái màu tím, tím đậm. Sau khi chọn tím đậm xong thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một cái thứ hai. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu có thể tím nhạt hơn. Sau đó thì các bạn sẽ chọn thêm cho tôi một cái tím nhạt nữa ở đây. Được chưa? Đó, thế là chúng ta đã có 3 sắc độ chuyển từ tím đậm sang tím nhạt. Và tím nhạt này thì các bạn có thể đánh các thông số nó vào giữa được. Ví dụ đây là 50 thì tự khắc nó vào giữa này. Đó, và sau khi làm xong thì bạn sẽ giữ Shift, bạn kéo từ trái qua phải. Lúc này chúng ta đã có một cái gradient chuyển từ tím đậm sang tím nhạt. Và tại sao người ta lại hạn chế cái giá trị là khi kéo gradient? Ví dụ nếu mà bạn tại sao không chuyển sang một cái màu nó sáng trưng? Bởi vì khi màu sáng trưng thì chúng ta có một nguyên tắc như sau là chữ muốn đặt trên nền gì đậm thì sẽ là màu sáng và ngược lại. Vậy nếu mà chúng ta chọn vào gradient là cái background nó là chuyển từ đậm sang sáng, mà chúng ta không làm chủ được cái khu vực nó là khu vực như nào, mà chúng ta nằm ở giá trị về gradient chúng ta lại là ở ghi chẳng hạn ở giữa, thì ngay tức là chúng ta đọc chữ rất là khó. Nên chính vậy mà tại sao tôi hay khuyến cáo cho những cái bạn về làm về thiết kế đồ họa, đó là hãy chọn một cái màu nó phù hợp nha. Rồi tiếp theo chúng ta có thể thay màu bằng cách như sau là chúng ta thêm điểm này vào đây thì chúng ta có thể bớt nó đi nha. Bớt đi bằng cách rất là đơn giản là bạn sẽ tích vào đây, và tất nhiên ở đây là nó sẽ có nút cho các bạn, đó là nút thùng rác. Nhìn chưa? Vấn đề là mất, và tích vào đây và bạn có thể kéo trực tiếp ra ngoài cũng là mất. Được chưa? Rồi tiếp theo cái phần này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, thì tôi sẽ có một cái màu đó là màu xanh. Các bạn nhìn nhá. Và sau khi chuyển sang xanh sang hồng thì các bạn có thể chọn được nhá. Ở trong phần gradient nó có một cái rất hay cho các bạn là khi bạn chọn một màu nào đó, bạn không nhất thiết phải chọn màu đúng như vậy nữa, mà bạn chỉ cần tích vào sang phát là chọn đúng màu xanh cho bạn. Tôi tích vào màu hồng này, tôi chỉ sang đây là sẽ là màu hồng. Đó, nó sẽ copy từ cái màu bạn đang chọn và tích sang phần nào sẽ được phần đấy luôn. Và lúc này ấn OK thì bạn sẽ chọn vị trí kéo từ trái qua phải, từ phải qua trái, rất là đơn giản. Đó, vậy thì cái gradient của chúng ta nó sẽ có từ trái qua phải, từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên. Và tất nhiên trong cái giá trị này thì các bạn có thể chọn vào Basic và chúng ta sẽ tích đúc vào đây để chúng ta có thể lựa chọn lại. Ví dụ chúng ta muốn chuyển sang màu cam thì chúng ta sẽ chọn cam. Và tiếp theo thì bên này thì của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn màu đỏ chẳng hạn như thế này. Ở lúc này thì các bạn sẽ có từ màu đỏ chuyển sang vàng. Và tất nhiên để muốn vàng là một cách chính xác thì bạn có thể chọn vàng như thế này. Đó, thế là chúng ta đã có màu cam. Và tất nhiên là khi màu cam chuyển sang thì bạn sẽ có cái này cho tôi. Đó, từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, đó, từ theo chiều chéo. Và bạn có thể chọn bất cứ màu nào mà các bạn mong muốn. Được chưa? Rồi, vậy thì sau khi mà đã hiểu về cái gradient từ trái qua phải, từ trên xuống dưới rồi thì chúng ta lại trở về phím G và thực hiện thao tác là chọn vào Basic. Đó, và sau khi cho Basic thì tôi sẽ kéo từ trái qua phải cho các bạn. Rồi, tiếp theo phần thứ hai của các bạn là cái gradient của chúng ta là theo hình tròn, thì các bạn sẽ chọn ở hình tròn cho tôi và kéo tâm nó ở đây, kéo đây. Và tất nhiên là trong quá trình khi kéo thì bạn hạn chế việc kéo hai điểm này gần nhau. Đấy, các bạn có thể kéo rộng ra như thế này, rộng sang bên trái này, rộng dưới lên trên này, để chúng ta sẽ phải hiểu đoạn này. Và tất nhiên là trong gradient hình tròn thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái Basic nhiều màu để cho các bạn tưởng tượng ra thôi. Chọn ở đây. Và tôi sẽ kéo xuống cho các bạn. Ở đây nó sẽ có một cái Basic về gradient nhé. Trong trường này bạn kéo từ giữa ra thì em tức là chúng ta sẽ có một cái màu xanh, đỏ, tím, vàng theo cái cách như thế này. Được chưa? Và chúng ta kéo từ trái qua phải.
Vậy thì gradient của chúng ta đã được là làm ra từ các loại màu, và chúng ta cũng nên hạn chế cái việc mà... Thầy ơi, Sao em? cho em hỏi, em kéo gradient nhưng nó cứ ra màu đen với lại màu trắng thôi, em đổi màu thì không được ạ. Bởi vì là khi mà em tạo ra một cái file mới thì em phải để ý rằng là chúng ta không thể bao giờ chọn vào RGB, mà bởi vì em đang chọn grayscale nhá. Dạ. Em chọn grayscale thì lúc nào em kéo cũng là đen trắng hết nha. Vâng, để em vào lại file. Vâng. Ok, và sau khi chọn xong thì em phải chọn cho nó một giá trị như sau. Ví dụ tôi chọn màu xanh. Đấy, nên là cái việc mà tạo file đôi lúc nó rất là đơn giản, nhưng mà chúng ta chỉ cần không để ý thì chúng ta lại rơi vào trường hợp nó rất là vất vả, là không biết nó làm cái kiểu gì mà tự nhiên nó cứ ra cái màu đấy. Nên chính vì vậy mà những cái bài học đầu tiên ấy thì em cũng nên để ý nhá. Nó đơn giản nhưng lại cực kỳ quan trọng. Có nhiều người thì thấy rằng là nó đơn giản quá thì là mình sẽ bỏ qua, thì cái trường hợp của em nó là trường hợp đầu tiên khi chúng ta vào nghề hay bị vậy. Ok, chúng ta sẽ cầm vào đây gradient của chúng ta theo hình tròn. Đấy, thì trông thường là tôi rất là thích dùng gradient theo hình tròn, bởi vì nó sẽ tạo ra chiều sâu từ 4 góc. Và phần thứ hai, tất cả những giá trị hòa trộn dùng trên gradient thì đều đạt hiệu quả cao nhất. Tiếp theo chúng ta sẽ kéo ở đây. Rồi chúng ta có thể tích vào đây, chúng ta sẽ kéo như này. Đó, nó sẽ tính hai chiều luôn cho các bạn. Và tất nhiên là đây là tù. Đấy. Thế là chúng ta đã có được cái nền tảng để thiết kế của chúng ta rồi. Được chưa? Vậy thì cái gradient này của các bạn ấy nó sẽ tồn tại ở đâu? Đúng không? Thì đây là gradient số 1. Chúng ta có thể chọn như này. Nhưng chúng ta còn một loại thứ hai nữa là các bạn sẽ chọn đây, tôi đổ màu cho các bạn nhá. Nhìn này. Cái gradient thứ hai cho các bạn đó là gì? Tôi hay chọn là phương pháp là tiếp theo tích vào đây, và tôi có một cái gradient nha. Nó tồn tại trong cái giá trị này F7 cho các bạn, và chọn vào biểu tượng chỉnh màu này, nhìn thấy chưa? Và chúng ta chọn vào gradient. Và trong cái phần gradient này các bạn cũng tương tự như vậy, bạn sổ xuống thì bạn chọn vào basic như bình thường. Đấy. Nhưng cái này nó có một cái hay là khi bạn chỉ cần chọn vào thôi thì ngay lập tức nó chọn luôn. Nó không cần phải làm gì hết, được không ạ? Nào, lúc này thì khi mà chọn vào vị trí này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái gradient của chúng ta nó có sẵn cho chúng ta rồi. Chúng ta tích vào đâu thì nó sẽ chọn màu cho chúng ta luôn. Và đây là một trong những cái phương pháp mà của rất nhiều người ta hay dùng cho việc chỉnh màu. Người ta thích thay đổi những màu khác mà nhìn được ngay, thì người ta không cần phải kéo nữa, thì người ta sẽ dùng theo phương pháp này. Và tất nhiên là khi dùng phương pháp này xong thì nó cũng có một cái hay là tự tạo ra một cái mặt nạ cho các bạn bên cạnh. Và chúng ta có thể điều tiết rằng là cái màu nào nhuốm bao nhiêu %, được không ạ? Thế cho em hỏi chút chút ạ. Ok, và sau khi mà chúng ta đã chọn được cái gradient G, và sau khi chọn vào gradient xong thì các bạn sẽ nhìn thấy trong cái G của chúng ta thì chúng ta muốn thay đổi màu thì chúng ta chỉ cần tích đúp vào. Và tất nhiên là chọn bất cứ một màu gì mà các bạn mong muốn thì tích vào đây thì tự khắc nó có luôn. Nhìn chưa? Và trong cái phần gradient trong này thì nó có thể trở về đen trắng. Rồi sau khi trở về đen trắng xong thì nó có các phần style cho các bạn. Ví dụ chúng ta chọn vào gradient thì nó sẽ được như này. Chúng ta muốn đảo ngược lại thì chúng ta tích vào đây. Chúng ta muốn đặt tâm sáng nó nằm ở đâu thì chúng ta tự dịch chuyển vào theo kiểu như này. Đấy. Sau đó thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là khi mà chúng ta chọn xong này thì chúng ta sẽ trở sang cái này, thì chúng ta sẽ kéo từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, từ phải qua trái, từ trái qua phải, thì cái này phải thay đổi. Ví dụ như không, chúng ta dịch chuyển sang trái, sang phải. Đó. Cái này nó không giống như là cái việc mà chúng ta dùng kéo gradient, mà phải dùng như thế này. Và chúng ta có reverse là đảo ngược. Đấy. Và tiếp theo là nếu mà theo dạng hình tròn như này thì các bạn có thấy là cái tâm sáng tròn này chúng ta là bao nhiêu. Ví dụ chúng ta sẽ chọn là scale là độ to nhỏ. Đấy, chúng ta thu nhỏ lại nên như này, và phóng to lại như này. Đấy, cơ gradient này thì nó lại ứng dụng theo một kiểu khác, là không phải kéo bằng tay. Và khi tích vào thì nó có một cái lợi thế như vậy nha. Tiếp theo cái phần gradient của bạn nó nằm ở đâu nữa? Đây ạ, ví dụ như là tôi lập ra một name mới. Được chưa? Sau đó thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu sau cho các bạn, đó là gì? Tôi sẽ đổ một cái màu vàng, màu gạch non. Và sau khi tôi chọn xong này thì tôi sẽ chuột phải chọn vào phần blending option, thì gradient của chúng ta sẽ nằm trong đây nữa nhá. Được chưa?
Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi sẽ chọn vào Gradient Overlay thì nó cũng giống như là cái biểu tượng mà chúng ta đang làm. Đấy, nó sẽ có được như này cho các bạn. Và cái này cũng tương tự như vậy thì bạn sẽ có thể chọn vào Basic như bình thường. Rồi các bạn có thể làm sao chọn cho tôi một cái thuộc tính là có nghĩa là kéo sang trái, kéo sang phải. Đấy, cái gradient của chúng ta nó sẽ được như này. Đây là cái gradient thứ 3 mà trong cái giá trị của chúng ta. Đấy nhá. Rồi nó còn một cái gradient nữa cũng rất quan trọng nhưng tôi sẽ dành cho việc chia sẻ sau, bởi vì gradient max, được chưa? Vậy thì giá trị đầu tiên của các bạn là bạn sẽ chọn vào phím G và kéo từ trái trực tiếp cho tôi, đó là theo gradient. Được chưa? Và tất nhiên trong quy trình khi mà các bạn làm thì các bạn nên sưu tầm những cái gradient làm sao cho phù hợp. Được chưa? Tiếp theo, trong cái phần control cho các bạn thì lúc này nó sẽ có một cái phần gradient. Chúng ta sẽ chọn vào thư viện gradient mà lấy từ ảnh bên ngoài, cũng giống như là bên Linux thôi. Nhưng cái này nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn vào phần đề. Sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ chọn vào giá trị như sau là tốt nghiệp, và lúc này tôi sẽ kéo một cái màu cho các bạn xem, nhìn thấy chưa? Lúc này để muốn chọn được cái màu gradient này người ta có hai cách. Cách số 1 là người ta sẽ chọn màu phía trên và người ta chỉ vào đây lấy màu đậm. Nhớ tích vào đây và chỉ màu đậm. Và thứ hai, cái màu dưới này tôi tích vào đây, tôi sẽ chỉ màu nhạt. Và sau khi tôi chọn xong cả hai màu này thì ngay tức là tôi sẽ chọn vào vị trí màu ở trên Basic này. Nó có màu gradient này cho chúng ta luôn. Đấy. Và lúc ngoài việc của chúng ta là chỉ việc làm sao kéo trực tiếp sang đấy, thế là có gradient luôn. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi ạ. Còn cái việc như thứ sau nữa là khi mà bạn ấn vào Ctrl như này thì lúc này chúng ta cũng có những cái màu khác, ví dụ đỏ đậm sang đỏ nhạt, xanh đậm sang xanh nhạt thì các bạn cũng có thể chọn trực tiếp. Ví dụ đây là một cái hình ảnh thì các bạn có thể chọn vào phím G. Sau khi chọn phím G xong thì bạn chọn điểm màu này cho tôi và chỉ vào là màu đậm, và bên này thì bạn sẽ chỉ vào một cái màu sáng. Được chưa? Sau khi chọn màu sáng xong, màu đậm xong thì bạn có được gradient rồi thì bạn chỉ việc làm sao sang file thiết kế và bạn kéo thôi, là cũng tương tự như vậy. Đấy, có nghĩa là từ trái qua phải, từ phải qua trái, và hạn chế việc kéo màu gần nhau. Thứ hai là chúng ta sẽ kéo là màu không chuyển từ một màu xanh hoặc là màu vàng hay màu tím nó sang màu trắng, hạn chế. Alo? Alo, alo. Cả lớp mình nhìn được cái điều này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Ok. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển qua phần thứ hai, tính năng thứ hai của gradient của chúng ta, đó là gradient giúp cho chúng ta tạo về một cái phiên bản về mặt nạ. Ok, các bạn sẽ ghi đây mặt nạ trong gradient. Để muốn mặt nạ trong gradient thì cái này nó sẽ áp dụng rất là lớn. Ví dụ, nhiều lúc khi mà mình thiết kế một cái sản phẩm nào đó thì chúng ta sẽ tạo ra một cái phiên bản là một cái layer mới, rồi vẽ một cái vùng chọn. Và sau khi tôi đã có một cái vùng chọn xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn một cái màu nào đó. Ví dụ các bạn có thể chọn màu trắng, đổ màu bằng lệnh là Alt Delete. Sau khi tôi chọn xong thì chúng ta sẽ dùng cái hình tròn nữa thì chúng ta vẽ vào đây. Chúng ta sẽ kéo ra đây một tí và chúng ta kéo vào đây. Sau khi chọn xong thì chúng ta sẽ lại lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ màu bằng Alt Delete. Lúc này thì chúng ta sẽ cho nó xuống dưới một tí bằng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái, và thường thường là chúng ta chọn vào 50%. Thì cái điểm này của đối tượng của chúng ta sẽ làm như này. Nhưng cái vấn đề về làm opacity nó có một cái hay, nhưng nó cũng có một cái dở là đôi lúc nó sẽ bị bạc màu, nên là bạn sẽ sử dụng cái giá trị về hòa trộn cho tôi. Ví dụ overlay màu như này. Màu như này nó sẽ tươi hơn rất nhiều, và khi mà dùng như này thì cái màu của chúng ta nó sẽ trải dài và khiến cho chúng ta có thể thiết kế trông nó sẽ sâu hơn rất là nhiều nha. Nên đôi lúc khi mà các bạn làm về khung hình bố cục thì chúng ta nên vận dụng những cái tính năng, một là dùng opacity tới khung 1 thì chúng ta có thể thay thế bằng cách là dùng hòa trộn. Tiếp theo các bạn sẽ dùng một cái hình nữa và bạn sẽ dùng phí này và chúng ta kéo thêm một cái giá trị vào đây. Rồi, sau khi làm xong rồi tôi lại lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ màu như bình thường. Trong trường hợp này thì các bạn ấn vào số 3 và chúng ta sẽ cho xuống dưới nhé.
và chúng ta dùng hòa trộn overlay như này thì màu sẽ rất là chuyên nghiệp. Các bạn nhìn thấy không ạ? Rồi tiếp theo cái giá trị này nữa là các bạn sẽ dùng công cụ M và chúng ta quét qua vị trí này. Đó, các bạn quét qua nha. Cái Photoshop thì nó sẽ có những cái lợi thế cho các bạn được. Ví dụ tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu mới cho các bạn. Ví dụ tôi đổ một cái màu cam, vàng cam hay gì đó. Đây, cho lên trên tất cả nhá. Nào, đổi màu. Đấy. Ví dụ như trường hợp như này mà tôi ấn vào Ctrl O, các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của chúng ta nó sẽ gặp một cái vấn đề như sau là Ctrl A, Ctrl C và sang file thiết kế chúng ta sẽ Ctrl V. Và đôi lúc cái ảnh của chúng ta là ấn vào Ctrl T và tôi sẽ phóng to ít nhất là chiều cao như thế này chẳng hạn. Và cho chui vào bằng lệnh là Ctrl Alt G. Hay giữ phím Alt và tích vào vị trí giao giữa hai cái layer với nhau thì nó sẽ ra một cái móc. Và lúc mà chúng ta chỉ xuống phía dưới thì cái ảnh tự chui vào trong. Đấy. Ví dụ như trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh này sẽ được như này. Được không ạ? Thì nó gặp một cái vấn đề như sau. Đây. Cả nhà mình có nhìn thấy cái vấn đề của chúng ta nó bị cái này không ạ? Alo. Ảnh bị quay ra ngoài. Chưa nói là quay ra ngoài mà em có nhìn thấy chữ một cái chữ nó bị nòi ra như này không? Vâng, có. Đó, đấy là một cách. Thì người ta sẽ xử lý bằng cách nào? Người ta có rất nhiều cách nhá. Cách số 1 là mình sẽ tạo ra cái mặt nạ cho đối tượng. Và sau khi đã tạo ra mặt nạ đối tượng thì người ta có thể dùng một cái, tại vì cái background của chúng ta đang là màu vàng. Để tôi tắt mắt cái này các bạn sẽ nhìn cái màu vàng. Tôi muốn rằng thay background bằng một cái phím Y ngắn và tôi chỉ đúng cái màu vị trí này. Được chưa? Nhưng lúc này thì tôi sẽ đổ một cái màu vàng đi thành màu đấy bằng cách là khóa nền lại. Đổ màu. Nha, các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ đổ màu cho các bạn xem. Thấy đổ màu chưa? Alo? Có nghĩa là cái ảnh phía trên của chúng ta đang chui vào một cái khung và khung phía dưới của chúng ta như này thì chúng ta có rất nhiều cách để làm mà chúng ta sẽ tạo ra mặt nạ. Và sau khi tạo ra mặt nạ thì cái mặt nạ của đối tượng gradient của chúng ta là gì? Đây, mặt nạ đây. Nếu tôi vẽ một hình tròn, hình vuông, tôi đặt thẳng vào vị trí này, mặt cô gái, và tôi đổ một cái màu đen trong mặt nạ thì ngay lập tức các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta nó sẽ bị biến mất. Bởi vì sao? Nó thủng này, các bạn nhìn chưa? Nếu tôi dùng một cái vị trí này ở đây, tôi cũng là trong mặt nạ nhưng tôi lại dùng một cái màu đó là màu ghi, thì khi bạn đổ màu ghi vào thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó chỉ thực hiện là một cái thao tác như sau. Đây, nó chỉ mờ đi cho các bạn thôi. Và tất nhiên là khi mà tôi dùng một cái màu thứ ba nữa là màu trắng, thì khi mà các bạn sẽ dùng màu trắng thì dùng Alt đen như này. Đây, Ctrl đen đây. Thì các bạn sẽ không thấy hiện tượng gì xảy ra cả, bởi vì cái giá trị của chúng ta nó sẽ làm cho cái đối tượng của chúng ta sẽ tồn tại theo các sắc độ khác nhau. Là đen sẽ làm cho hình nó sẽ bị thủng đi, ghi sẽ làm cho hình nó chìm vào nền, và mờ hình, và trắng thì giữ lại hình. Vậy thì trong cái giá trị gradient đen trắng của chúng ta nó có đen này, ghi này, trắng này. Vậy thì lúc này chúng ta chỉ việc làm một cái thao tác như sau. Khi dùng cho mặt nạ cho tấm ảnh muốn chìm vào nền, chúng ta chỉ cần xử lý qua mấy cái công đoạn. Một là chúng ta chọn vào mặt nạ. Bước 2 là phải chọn vào một cái gradient, và gradient lúc này thì bạn phải chọn vào basic là đen trắng. Thứ ba nữa là sau khi tôi chọn đen trắng xong thì bạn sẽ dùng phím G và bạn kéo thôi. Ví dụ trong trường hợp này kéo nha. Thì bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi kéo như này thì nó sẽ làm sao nó mất được cái hình của các bạn. Nhìn chưa? Đấy nha, mất hình này. Đấy nha, có nghĩa là cái việc phục chế của chúng ta là mất luôn cái nền bên trái, và khi chìm vào nền thì nó sẽ nhìn thấy cái nền dưới cho các bạn. Đấy ạ. Thấy chưa? Rồi, sau khi làm xong cái này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái giá trị ở phần phía dưới. Nên chính vậy mà trong phần gradient của chúng ta nó có thể xử lý một cái công đoạn như này là làm cho một cái đối tượng của chúng ta bị như này. Và có những trường hợp khi mà ảnh của chúng ta gặp nhiều trường hợp thứ ba nữa là gì? Ctrl T. Ảnh đưa vào nhưng bị ngắn quá. Nó ngắn đến đây. Nó không hết. Thì xử lý bằng kiểu gì?
Thì buộc là các bạn sẽ phải làm sao nhìn đây, lập ra một đây, tạo ra một cái mặt nạ cho nó, mặt nạ, sau đó dùng phím gradient đen trắng và kéo này từ đây đến đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ chìm vào nền. Và tất nhiên là người ta sẽ không bao giờ kéo vượt qua cái mép ảnh, bởi vì kéo vượt qua mép ảnh thì cái vị trí giữa này là ghi nên nó sẽ mờ hình thôi, còn đây mới là đen này, được chưa? Nên chính vậy mà khi mà các bạn làm thì các bạn lưu ý cho tôi cái việc là làm thế nào để cho nó chìm vào nền, đấy là giá trị. Và sau khi mà đây cũng chỉ là một cách xử lý thôi, thì cộng thêm giá trị khi dùng gradient thì bạn có thể dùng bút nữa. Bút của chúng ta là màu đen. Nếu bút của chúng ta là màu đen, tô đến đâu là màu đen đến đấy, được không ạ? Ví dụ chúng ta chọn một cái bút nhòe. Tại sao chọn bút nhòe mà không phải chọn bút cứng? Đây là bút cứng đấy. Bút cứng là gì? Khi bạn vẽ ra một biểu tượng, ví dụ tôi chọn một cái màu đen, tôi tô như này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó mất hình, trông nó sẽ không được đẹp lắm. Nhưng tôi lại chọn bút mềm, bởi vì là tôi đang dùng cái màu đen tô này mà tô vào trong mặt nạ này. Thì đây bút mềm đây tôi tô vào đây thì các bạn thấy không? Nó sẽ mềm cái đường biên của các bạn. Vậy trong trường hợp này các bạn hãy chọn cho tôi một cái đầu bút nó to lên một tí, và chúng ta xử lý cái này rất là đơn giản. Chúng ta tích vào đây, doa và tự mất, nhìn chưa? Và chúng ta sẽ doa theo hình tròn. Nếu mà bạn nào cần cho nó tốt hơn nữa thì các bạn có thể cho cái đầu bút nó to lên. Và sau khi đầu bút to lên thì bạn hãy dùng các opacity là cho nó mờ dần, chứ một không phát mình tô phát mất ngay. Cho nên tô dần dần như này. Đấy, tô dần dần như này. Đấy, nó sẽ tạo chiều sâu cho cái cánh của các bạn. Sau đó chỗ này tôi muốn chìm vào nền như này được không? Đó. Sau đó thì tôi sẽ hạ thấp này, tôi sẽ tô vào đây trong bên trong. Đó, mọi người có nhìn thấy cái ảnh mà tôi xử lý chưa? Alo? Vâng ạ. Rồi, cũng tương tự như vậy với tất cả những cái đường nét của các bạn thì cũng tương tự như vậy. Ví dụ tôi chọn vào đây là cái nét của chúng ta. Và chúng ta sẽ dùng một cái lệnh như sau là tạo ra một cái mặt nạ và dùng gradient đen trắng để cho nó có chiều sâu từ kéo từ trên xuống dưới như này. Thì cái ảnh nó sẽ chìm vào nền. Nhìn chưa? Cũng tương tự như vậy, tôi lại chuột phải chọn vào cái miếng thứ ba, cái này. Tôi lại tạo ra mặt nạ. Tôi lại dùng gradient đen trắng và tôi kéo như này thì cái ảnh nó sẽ chuyên nghiệp hơn, nó sẽ chuyên sâu hơn cho các bạn. Và tiếp theo cái viền trắng này đang nổi quá, nó lại bị theo kiểu như là hình này của chúng ta bị bật quá, tôi muốn chìm vào nền một góc độ nào đó thì các bạn lưu ý chúng ta tạo đây. Tiếp theo thì sau khi chọn xong này thì các bạn hãy chọn cho tôi một phím G. Và trong phần gradient thì cứ nguyên tắc là màu đen này mất hình, màu trắng là còn hình, thì tôi sẽ để màu trắng vào ở giữa. Và tôi thêm một cái màu ở giữa này nữa là tôi sẽ chọn một cái màu đen. Cũng là một cách chìm hình nhưng lúc này chúng ta sẽ đặt là màu trắng ở giữa. Và tất nhiên là kéo từ trên xuống dưới thì màu đen đấy, màu trắng giữa đây và màu đen. Thì những này các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi sẽ được như đấy, các bạn nhìn nhá. Và nếu mà muốn cho nó nhìn được rõ hơn một tí nữa thì bạn có thể kéo dài rộng ra một tí nữa nha anh. Thấy chưa? Và có thể kéo dài rộng ra như này. Đấy. Thì những cái đường nét của các bạn trông nó sẽ chuyên nghiệp hơn rất là nhiều nhá. Các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ chọn vào vị trí đó, đường biên hay là bất cứ một cái gì đó bạn muốn làm cho nó chuyên nghiệp thì bạn đều làm theo cách này hết. Rồi thậm chí là tất cả những đối tượng này các bạn giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn, sau đó lại lập ra một layer mới, sau đó lại M, lại chuột phải chọn là chốc chẳng hạn nha. Đấy, giống như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn, tôi chọn một cái màu vàng. Sau khi màu vàng xong rồi tôi lập ra một layer mới, cái mặt nạ mới, sau tôi lại dùng gradient đen trắng, tôi kéo từ đây đến đây thì cái màu vàng nó sẽ được phát hiện ra đây này. Đấy, cái vấn đề là chúng ta muốn rằng nó sẽ như thế nào thôi. Rồi tiếp tục cái này cũng tương tự như vậy nữa, thì chúng ta giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn. Lập ra một layer mới và chúng ta dùng công cụ M và lại chuột phải chọn vào chốc. Lúc này sau khi tôi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh này có được rồi, thì tôi lại tạo ra một cái mặt này và lại dùng gradient đen trắng để kéo từ đây đến đây. Nên cái gradient đen trắng nó sẽ giúp ích cho các bạn làm ra rất nhiều thứ trong cái vấn đề về thiết kế, nhưng bắt đầu nó sẽ chuyên sâu hơn rất là nhiều. Nó tạo ra sắc độ cho một cái đường nét, nó tạo ra một cái điểm nhấn cho cái ảnh của các bạn. Đó. Rồi cũng tương tự như vậy, sau khi làm xong đây thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính. Nhìn này. Lúc này chúng ta bỏ cái này đi. Chúng ta bỏ cái này đi và chúng ta bỏ cái này đi và chúng ta bỏ cái này đi và chúng ta sẽ bỏ hết tất cả những cái đối tượng này. Cái trường hợp này thì tại sao tôi lại nói cái này? Ctrl O.
Các bạn sẽ quay trở lại với cái thuộc tính là download và chúng ta sẽ chọn một cái ảnh. Ví dụ trong trường hợp mà ảnh của chúng ta nó gặp một cái hình như thế này. Đây ạ, các bạn nhớ cho tôi là cái ảnh này thì chúng ta sẽ kéo ở đây. Đây ảnh rất là bé, Ctrl A, Ctrl C. Nó cũng không bé nhưng mà cái vấn đề là cái ảnh của chúng ta đấy. Nếu mà chúng ta đưa cái ảnh này vào theo trạng thái đó là theo chiều của thiết kế banner nằm ngang, hoặc thậm chí là sau này bạn sẽ gặp nhiều sản phẩm như này, được chưa? Thì trong trường hợp này tôi khuyến cáo cho các bạn là các bạn có thể copy sang một cái phiên bản sang bên này cho tôi và đảo ngược nó lại bằng Ctrl T và chuột phải chọn vào đây ạ. Có nghĩa là lật đối tượng lại với nhau để cho nó đúc vào đây. Sau khi tôi chọn xong thì tôi có thể ấn vào Ctrl T và kéo dài cái này ra bằng lệnh Shift để cho nó dài ra. Và lúc này chúng ta sẽ chọn cả hai cái ảnh. Nhìn thấy hai cái ảnh chưa? Chúng ta ép nó lại bằng Ctrl E với nhau thì hai cái ảnh này giống hệt nhau. Thì lúc này bắt đầu chúng ta mới thực hiện thao tác là muốn làm ảnh chìm vào nền thì bước 1 chọn vào ảnh. Bước 2 chọn vào mặt nạ. Bước 3 chọn vào gradient đen trắng. Và lúc này thì tôi sẽ chọn vào gradient đen trắng theo kiểu basic. Và tất nhiên là sau khi chọn rồi xong thì tôi chỉ việc kéo thôi. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong quá trình khi mà tôi kéo như này thì cái ảnh hưởng mặt của chúng ta sẽ bớt đi rất là nhiều và nó sẽ có độ chuyển vào nền. Nhìn chưa? Và tất nhiên là trong quá trình khi đến đây xong thì các bạn nên sử dụng thêm một cái công cụ bút bê nữa để chúng ta tạo ra cái tính năng tốt nhất. Thì chỗ này chúng ta sẽ cho nó chìm vào nền và chúng ta tô dần đây ạ, và tô dần lên đây, chúng ta tô dần cua tròn vào như này, được chưa? Một số chỗ thì tôi sẽ phải đẩy cho nó mềm đi để làm sao nó thủng đi để nó sẽ ám cái màu xanh của chúng ta vào. Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái hình nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều trong việc thiết kế của các bạn, được chưa? Đấy, gradient được kết hợp với bút của các bạn là như vậy. Tiếp theo cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ có những cái ảnh khác. Ví dụ như chúng ta chọn vào ảnh nằm ngang, nên là khi ảnh nằm ngang thì làm nó rất là dễ đẹp, nhưng mà nằm dọc thì chúng ta cần phải điều tiết xem nó có hợp lý không, chứ không phải là lúc nào chúng ta cũng chọn được. Ví dụ như chọn từ trên xuống dưới thì dễ, nhưng mà trái qua phải thì câu chuyện nó khác nhau rồi. Rồi chúng ta sẽ kéo vào đây. Tất cả những cái ảnh này thì nó rất là dễ này, bởi vì nó ngang. Các bạn ấn vào Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế. Những cái này thì mình không cần nữa thì mình cứ tắt đi thôi, để cho tránh trường hợp nó bị nặng quá trong file thiết kế của các bạn. Đây, Ctrl V. Ctrl T thì chúng ta sẽ thu nhỏ lại và chúng ta sẽ đặt vào đây. Rồi, sau khi mà chọn lựa xong này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh này tôi chỉ cần tạo ra một cái mặt nạ. Chọn là gradient đen trắng và kéo từ đây đến đây là từ khắc là hết. Nó sẽ chìm vào nền. Nhưng nó sẽ không bao giờ đẹp bằng cái lệnh mà của các bạn, đó là làm gradient theo hình tròn được. Ví dụ tròn. Thì khi kéo từ đến đây cho các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ lấy tâm của các bạn như thế này. Và lấy tâm như này thì đôi lúc là chỉ có chân dung thôi. Vậy thì lúc này cái việc mà lấy tâm của các bạn thì bạn sẽ cho tôi cái màu trắng là rộng hơn bằng cách bạn kéo lui vào. Màu trắng chiếm tỷ lệ nhiều hơn thì bạn sẽ kéo từ vị trí này, đây tâm màu trắng này, rộng hơn đến đây mặt cô gái, kéo từ đến đây. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái này nó sẽ cua theo hình tròn, nó sẽ hợp với cái đường cong của cái ảnh của chúng ta thì nó sẽ hợp lý hơn. Và tất nhiên là đến đây thì tôi muốn rằng cái sản phẩm nó rõ hơn một tí nữa thì tôi vẫn có thể kết hợp được bằng công cụ bút bê. Và bút bê lúc này không phải là màu đen nữa mà chắc chắn phải là màu trắng, bởi vì màu trắng là tượng trưng cho việc làm cho hình nó rõ lên. Tô đến đâu thì hình nó sẽ rõ hơn đấy. Được chưa? Đấy, các bạn xem thấy chưa? Và lúc này thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái sản phẩm của chúng ta sẽ được như này. Đấy, bàn tay rõ ra bình thường, chúng ta sẽ kết hợp B. Nhưng mà ví dụ như nằm trong Linux thì chúng ta sẽ rất là khó xử lý trong trường hợp này, buộc là phải dùng thủ pháp là vẽ một cái vùng tròn xong rồi đổ một cái màu, sau đó là làm mềm. Đó, nhưng mà trong bút thì nó sẽ rất là dễ. Rồi thì đây là cái giá trị và mặt nạ của các bạn, thì cái mặt nạ làm cho ảnh chuyển vào nền thì đây là chuyện đương nhiên rồi. Và sau khi với cái này thì các bạn chỉ cần chọn vào Ctrl O. Và chúng ta sẽ tìm đến một cái ổ D. Chúng ta sẽ chọn vào một cái được gọi là chúng ta sẽ chọn vào thư viện. Chúng ta chọn vào mỹ phẩm.
Trong mỹ phẩm thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có loại trắng đen, rồi nó có loại đỏ, nó rất là nhiều thể loại. Thì các bạn có thể chọn một trong những thể loại đó. Và những đối tượng nào mà thẳng tưng, chọn những đối tượng hình màu đỏ như này thì các bạn có thể mỹ phẩm này. Chúng ta sẽ chọn vào mờ. Trong phần mỹ phẩm da của các bạn thì ngoài những giá trị về hình ảnh thì các bạn có thể chọn lựa những cái sản phẩm. Ví dụ mỹ phẩm người mẫu sản phẩm đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên là đã có mỹ phẩm rồi thì người ta phải làm thao tác nữa là các bạn sẽ chọn vào vị trí là phải cắt được cái hình ra để làm về thiết kế, có bục hay có bệ hay gì đó tùy các bạn. Thì các bạn nhớ cho tôi là ví dụ nếu mà tôi chọn cái này, và chắc chắn là cái này thì nó sẽ cắt ra rồi, bởi vì là chúng ta dùng nguyên tắc cắt để làm gì, để làm cho sản phẩm đẹp hơn thì chúng ta phải cắt nhá. Đấy, được chưa? Cái này các bạn sẽ phải cắt ra hết thì mới được. Tiếp theo là các bạn có thể ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ chọn vào cái mỹ phẩm tiếp theo. Tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh và tôi chọn vào mỹ phẩm. Ở trong phần mỹ phẩm này thì tôi đã có cô gái, tôi đã có sản phẩm này. Ở đây là những sản phẩm mà đã được cắt ra rồi thì mọi người có thể chọn lựa và chúng ta sẽ đưa vào thôi. Là câu chuyện của chúng ta xong rồi. Ví dụ chúng ta tích vào đây. Ctrl A, Ctrl C, bởi vì đây là ảnh PNG đã cắt ra rồi nên là mọi người chỉ việc đưa sang cái file thiết kế và chúng ta chỉ việc paste vào thôi. Và tất nhiên cái đối tượng này chúng ta sẽ nằm ở bên tay trái chẳng hạn. Đấy, ví dụ sản phẩm của chúng ta đặt đây. Cô gái thì chúng ta có thể làm sao chúng ta sẽ lui sang phải tí để đặt vào đây để khoảng không nó lớn hơn chúng ta rồi. Tất cả những cái giá trị mà hình ảnh mà chúng ta cắt kỹ như thế này này, các bạn nhìn thấy nó có tí trắng này chưa? Thì các bạn nhớ là nếu mà tôi làm mặt nạ cho đối tượng này nó rất là dễ bằng giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Sau khi quay trở lại vùng chọn đối tượng thì tôi chỉ cần tạo ra cái mặt nạ này thì lúc này tôi có một cái mặt nạ nhưng nó vẫn giống như cây cũ thôi. Nhưng nó lại dùng được một cái hiệu ứng rất hay cho các bạn, đó là chúng ta chọn vào Effect. Chúng ta sẽ chọn vào phần Other và chúng ta chọn vào Minimum. Cái vấn đề về Minimum này thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay tức nó biến mất này. Nhìn này, về không này thì nó vẫn còn này, nhưng mà chúng ta chỉ đẩy cái này cao lên một tí. Các bạn có nhìn thấy cái màu sáng rìa nó biến mất không? Alo? Đã có. Đó. Thì cái này nó chỉ áp dụng cho một số trường hợp thôi nhé, chứ không phải cái gì mình cũng áp dụng vào cái này được, bởi vì làm sao có thể là những cái chân dung của các bạn thì tuyệt đối không được dùng kiểu như này nhá. Chúng ta phục chế theo kiểu khác. Đó. Và sau khi mà tôi đã có xong cái này thì việc còn lại của chúng ta là gì? Chỉ việc nhân bản đối tượng thôi. Ctrl G, Ctrl T và kéo từ trên xuống, giữ Shift. Thì một đối tượng như tôi đã chia sẻ cho các bạn là ở đây nó có nhiều cái cách thức. Cách thức số 1 là bạn sẽ chọn vào biểu tượng là Edit và Puppet Wrap. Puppet Wrap này nó là tạo ra những điểm chấm cho các bạn. Ví dụ tôi chấm vào đây một điểm, tôi chấm vào đây một điểm, tôi chấm vào đây một điểm. Và sau khi tôi đã chấm đây thì tôi sẽ chấm cái này, tôi sẽ chấm cái này, tôi chấm nhiều điểm này. Điểm gì? Tôi cầm điểm này tôi kéo lên trên như này. Sau đó tôi cầm điểm này tôi lại kéo trên như này. Đó, mọi người nhìn thấy cái điểm chấm này chưa? Đó. Và sau khi tôi chấm xong rồi tôi ấn ở đây trở về thì tôi apply nó thì ngay tức nó sẽ cua theo hình tròn này, nó cảm giác cái đế này sẽ rất là giống. Và chúng ta chỉ cần cho lên trên một tí nữa là xong rồi. Chúng ta chọn vào đây. Được chưa? Nào V này, dịch chuyển này. Và sau khi dịch chuyển xong như này thì việc còn lại của chúng ta nó là gì ạ? Cái đây là một đối tượng đã dùng mặt nạ rồi. Nên mọi người sẽ phải lập ra một layer mới và ép nó thành một cái mặt nạ thứ hai bằng Ctrl E. Ctrl E là ép nó lại trở thành đối tượng thường đi. Ctrl E. Và sau khi trở thành đối tượng thường thì bạn có hai cách để làm cho ảnh chuyển lên mặt nền. Một là bạn sẽ tạo ra mặt nạ. Và dùng với gradient đen trắng nhé. Đấy, những cái này thì chúng ta sẽ phải thành thục để chúng ta đọc bản vẽ của người khác và chúng ta chỉ việc kéo từ trên xuống dưới như này thôi. Ví dụ tôi dùng hình tròn và tôi kéo từ trên xuống dưới này. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy nó chỉ vào nền rất là dễ. Được chưa? Đấy, chỉ vào nền. Còn loại thứ hai nữa là gì? Sau khi bạn có được cái này xong thì bạn có thể dùng công cụ bút B. Và tô như này. Tô thì chắc chắn là chúng ta sẽ dùng D. Đây, màu đen và tô dần này. Nó sẽ mất dần. Và mất như thế nào đấy là việc của mình. Đầu tiên là nó sẽ trầm đã. Sau đó thì tôi sẽ tô nhiều lần ở phần phía dưới để nó mất dần. Được chưa?
Đấy là một cách. Rồi tiếp theo cái giá trị thứ ba nữa là đôi lúc cũng có nhiều người thì người ta thích cái kiểu là mờ như này, làm mềm như này, nhưng có những cái cách thì người ta lại không thích kiểu này. Người ta phải làm một cái thao tác rất là đơn giản như này. Trước khi làm mặt này, người ta sẽ dùng một cái biểu tượng là filter, chọn vào blur và tôi chọn vào motion blur. Motion blur là cái giá trị xước. Và lúc này thì làm mờ theo hình treo chiều dọc. Tôi sẽ gõ vào đây là 90. Và sau đó thì tôi sẽ nào kéo đây, tôi không muốn cho nó làm nhòe này. Đấy, có nghĩa là nó sẽ mờ đi nhưng mở dưới dạng là theo chiều dọc. Và khi mà theo chiều dọc như này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cũng là một cái cách. Và sau khi làm xong này thì tôi sẽ kéo xuống, tôi sẽ cho nó mờ dần thôi. Tôi sẽ cho đến 8 đến 5 đây mờ nha. Và sau khi mờ xong như này thì các bạn bắt đầu mới tạo ra một cái mặt nạ mà dùng gradient. Rồi. Đấy. Các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên nó sẽ không được rõ, và quy định thì có nhiều người thì dùng G và hay kéo từ cái mép này, nhưng mà tôi thì tôi hay chọn này. Để cái vị trí ở giữa này là màu ghi thì bắt đầu là từ chìm vào nền đến mất hình. Thì như vậy thì nó sẽ tối hơn so với hình trên 1 độ. Được chưa? Rồi cũng có những người thì khi làm mềm, làm mờ vùng chọn là làm một cái hình như này. Làm một cái hình như này. Có nghĩa là người ta sẽ dùng cái phương pháp là tôi chọn vào filter và tôi chọn vào một cái filter theo kiểu ở đây nó có gallery. Các bạn có thể chọn cho tôi một cái gallery và chúng ta sẽ chọn vào cái làm mờ theo dạng đó là cái phần nào chọn thì sẽ là rõ, còn phần nào không chọn sẽ là mờ. Thì các bạn có nhìn thấy ở đây nó sẽ có cái thuộc tính này không ạ? Đây, tôi quên mất, tôi chưa ép nó lại một cái chỗ này. Đây. Filter chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng của filter như thế này. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái điểm này, điểm nào được chọn lại thì sẽ là sao? Thu nhỏ lại một tí. Và điểm này các bạn hãy chọn xuống đây cho tôi. Được chưa? Phần nào rõ thì bạn sẽ được giữ nguyên. Đây, phần rõ nó sẽ là tâm nha. Và chúng ta có thể cho nó bẹt lại. Cho nó bẹt lại. Phần rõ của chúng ta thì sẽ là ở bên trong. Còn khi mà chúng ta tăng này thì tất cả những phần bên ngoài sẽ là nhòe đi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nó có thể nhòe đi theo cái cách của chúng ta. Đấy, theo cái hình thức là gần rõ xa thì mờ theo cách như này. Đấy nhá. Rồi tiếp theo nữa này, các bạn cũng có thể là chọn vào một cái filter và chúng ta chọn vào blur gallery và chúng ta sẽ chọn vào blur theo dạng đường thẳng. Các bạn có thể tích vào đây. Cái này thì nó lại liên quan đến cái việc mà điểm tâm này của bạn là đặt ở đâu. Đây ạ, điểm tâm này, chúng ta sẽ chọn hướng kéo xuống dưới này như này. Đấy. Và lúc này thì chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta kéo lên trên như này. Đây là điểm tâm đi theo cái hướng này. Và tất nhiên là mọi người sẽ chọn là tốc độ nó sẽ làm nhòe như nào. Đây, nhìn chưa? Đấy. Và sau khi mà đã chọn xong thì bạn ấn OK thì tôi đã có được một cái nền tảng là cái hình đấy nó sẽ rất là mờ. Và lúc này thì chúng ta sẽ quay trở về thuộc tính là tạo ra một cái mặt nạ và dùng gradient đen trắng và kéo xuống. Và sau khi mà đã kéo xuống như này rồi thì các bạn cũng để ý cho tôi là tại vì cái bóng của chúng ta sang trái sang phải thì chúng ta cũng phải làm cho nó đẹp lên qua những cái lần tôi đã xử lý cho các bạn rồi. Được chưa? Và phần tiếp theo nữa là cái ảnh này của đối tượng của chúng ta là buộc này, chúng ta sẽ phải làm cho nó sắc nét lên hay là trong trẻo hơn. Thì các bạn nhìn được đây. Trước khi đi đến cái việc đấy thì tôi sẽ dùng một cái hiệu ứng như sau. Lúc này tôi có một cái gradient. Tôi sẽ vẽ một cái hình trước đã. Và sau khi tôi đã có hình trước xong thì tôi sẽ dùng một cái phương pháp là tôi dùng gradient đen trắng và kéo từ trái qua phải đúng ở vị trí trong đây. Đây ạ. Lúc này đối với cái đối tượng này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái layer phía trên tất cả. Tôi sẽ chuột phải chọn là blending option. Thì trong cái bảng này thì tôi chia sẻ cho các bạn biết là cái bảng blend ít này nó rất là quan trọng cho việc là sau này khi mà vườn sáng vườn tối dùng cái này. Đây là cái màu đậm. Tôi sẽ kéo màu đậm này cho các bạn xem luôn. Này, kéo xuống đây như này. Màu đậm chỗ này này, bên này này, tượng trưng cho màu đậm chỗ này. Màu bên này sẽ tượng trưng cho cái này, màu sáng bên này.
và trung gian nó sẽ nằm ở đây, nhìn chưa? Vậy thì nếu mà tôi dùng cái màu đen này tôi kéo luôn, có lại trượt tiêu màu đen mà chỉ lấy màu ghi thôi thì màu đen chúng ta sẽ biến mất sang từ trái qua phải. Bạn có nhìn thấy chưa? Đây là loại trừ sắc độ trên một tấm ảnh của các bạn. Nếu cái sắc độ đấy coi là màu đen thì nó sẽ bị biến mất nếu tôi kéo nha, màu đậm sẽ mất dần đến màu sáng. Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy rồi ạ. Cũng tương tự như vậy là bạn sẽ chọn màu trắng, bạn kéo đây thì tự nhiên màu trắng sẽ biến mất và đến là còn lại là màu đen. Được chưa? Nhưng do là bạn muốn kéo để cho nó đẹp hơn thì bạn nhớ cho tôi là bạn sẽ phải tách hai lớp này ra. Ví dụ bạn kéo đây thì trông rất là đột ngột. Nhưng bây giờ bạn muốn giữ cái sắc độ này là sắc độ đậm nhất thì bạn phải tách nó ra, giữ phím An, tách cái điểm này ra thì tự khắc nó sẽ chuyển lên vào nền cho các bạn. Các bạn có nhìn cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy rồi ạ. Rồi, tiếp theo cũng tương tự như vậy với giá trị này tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ cầm đây, tôi kéo đây, lấy màu sáng từ đến đây và tôi kéo nhảy cho các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa? Và chính vì cái điều này là người ta lợi dụng để người ta làm cái gì? Đó là khi mà người ta làm cho những cái sản phẩm của bạn đẹp hơn. Ví dụ áp dụng cho sản phẩm thì đây là sản phẩm. Muốn bóng hơn thì việc đầu tiên là bạn phải nhân bảng. Thứ hai phải làm hòa trộn sáng hơn thì màu tối sẽ bị trượt tiêu, nên là bạn hòa trộn cho tôi làm sáng ảnh. Các bạn sẽ thấy là nó sáng hơn so với bình thường. Vậy cái lớp này, lớp ảnh trên này nó giống như là cái lớp đen trắng à? Nó giống với lớp đen trắng đây ạ. Nó có sáng đậm trung gian nó bình thường như này, nhưng lại không nằm theo một dải ngang mà nó lại giải theo khối của đối tượng. Nên lúc này chúng ta chuột phải chọn là blending option nha. Chúng ta chỉ cần dùng mỗi cái thao tác đó là gì? Loại trừ cái ông màu đậm sẽ lấy màu sáng thôi thì có phải màu đậm sẽ bị bóc ra mà. Đấy các bạn nhìn bóc ra thì nó nổ cái ảnh dưới ra. Nổ ảnh dưới chính là nổ ảnh layer 3. Còn layer 3 của chúng ta copy nha. Đến đây thì chúng ta muốn rằng là cái đoạn này chúng ta cần chuyển êm thì tách ra bằng giữ phím An, chúng ta kéo đây. Alo? Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Alo, alo. Alo? Dạ thấy rồi ạ. Vậy thì sau khi mà chúng ta chọn xong đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là trước và sau của chúng ta là cái điểm sáng của chúng ta nó sẽ rực lên 1 độ. Cả lớp mình có nhìn thấy cái này không ạ? Vâng có ạ. Hai em lại được không thầy? Hả? Sao em? Dạ hai em lại được không thầy? Ok, như này nhá. Cái việc đầu tiên là để muốn vờn cho cái chai nó sáng lên hay là tối lên gì đó thì việc đầu tiên của các bạn là phải ấn vào Ctrl J nhân bản là 2 lớp ảnh. Và cái lớp ảnh này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ có một cái hình này tôi copy ra cho các bạn xem và tôi dùng một cái giá trị như sau. Tôi hòa trộn làm sáng ảnh thì tự khắc ảnh nó sẽ tự sáng lên, nhìn chưa? Đặt vào đây nó sáng hơn này, nhìn chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ thầy. Rồi. Dạ thầy. Sau khi tôi chọn xong này thì tôi sẽ chuột phải blending option giống như vừa rồi tôi vừa giải thích đấy. Thì cái này nó sẽ đầy đủ các sắc độ là sắc độ đậm, sắc độ trung gian rồi sắc độ sáng đậm đây như thế này thì khi tôi cầm này tôi bóc ra thì có phải tất cả những ông đậm sẽ bị thủng ra. Nhìn thế này chưa? Dạ rồi thầy. Và muốn cho rằng là cái điểm này nó mà chuyển mềm vào thì phải giữ phím Man và tách cái điểm đậm này ra làm 2 để nó chuyển êm vào thì nó phải được như này không em? Đó. Dạ rồi thầy. Và sau khi đã làm xong này thì bạn chỉ cần nó ok rồi, lúc này mình sẽ cầm đối tượng này mình ghép vào đối tượng cũ của chúng ta như này. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta nó sẽ trong lên 1 độ. Nhìn nào? Dạ thấy rồi thầy. Được chưa? Rồi, như vậy có những người bảo là không, em chỉ muốn sáng này thôi, em muốn như cái ảnh cũ thôi, nó phải chất liệu vàng như này đẹp hơn là chất liệu vàng như này, vàng kia bị chói quá thôi. Thì người ta có một cái cách rất là đơn giản là lúc này chúng ta sẽ thích vào đây. Đây là mặt nạ mà. Đúng chưa? Mà đã là mặt nạ thì dùng cái gì ạ? Chúng ta sẽ dùng bút bê. Bút bê màu đen là tô vào đâu thì nó sẽ xuất hiện như cũ đấy. Và lúc này tôi sẽ tăng 100% lên, tôi chỉ lấy cái phần phát sáng ở phần này thôi. Đấy, nhìn thấy chưa? Các bạn thấy không? Tôi tô lại như cũ. Nhưng mà tôi chỉ lấy được vấn đề về phát sáng chỗ này thôi. Có nhìn thấy phát sáng như này chưa? Alo? Dạ có thầy. Rồi. Và cái cũng tương tự như vậy thì vấn đề về chân dung của chúng ta cũng tương tự như thế. Chúng ta muốn làm sáng ảnh cô gái lên thì ấn vào Ctrl J. Sau đó Ctrl J xong thì chúng ta sẽ hòa trộn làm sáng ảnh bằng công cụ này đây, làm cho da mặt cô gái trắng lên rất nhiều.
chúng ta chuột phải chọn là blending option thì da mặt cô gái cũng có giống như là đối tượng của chúng ta là có đen, có vừa rồi có trắng, thì tôi sẽ loại tất cả vùng màu đậm hết đi của cô gái. Và nó ngoài từ hốc mắt đến gò má của cô gái biến mất. Và đến đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta nó không được êm lắm. Tôi sẽ dùng phương pháp giữ phím Alt và tôi tách này. Thì lúc này cái khối mặt của chúng ta sẽ làm sao nó kỹ hơn. Đây này, các bạn nhìn chưa? Nó có khối. Và có khối nhài thì lúc này tôi ấn ok, được chưa? Nhưng lúc này thì có nhiều người bảo là cái phần tay này em muốn giống như cái tay cũ, tay nhài. Còn cái chân dung thì em muốn là gò má phát sáng nhài thì có được không? Ok, thì lúc này chúng ta mới chọn vào cái này, dùng bút B. Bút B của chúng ta tô là mất hình thì nó mất cái sự hòa trộn ở phía trên này đi của các bạn, thì tô vào đây sẽ như ảnh cũ của các bạn. Nhìn chưa? Rồi phần trán này hơi bắt sáng quá, tôi sẽ giảm độ đi 50 thôi, tôi sẽ kéo đây. Được chưa? Rồi phần vai tôi cũng không muốn nó quá sáng này, tôi chỉ muốn sáng vừa thôi. Đấy. Thì lúc này các bạn sẽ điều tiết được cái da mặt của gái rất là dễ dàng, nhìn thấy chưa? Nó chỉ ảnh vào đây này. Đấy. Trán có sáng nhưng không quá sáng là được rồi. Này, nhìn này. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ đó thầy. Nên là tất cả những cái giá trị mà khi mà mình làm về thiết kế thì mình sẽ sử dụng cái này rất là nhiều, từ ảnh với các thứ là làm cái này nhá. Đó. Thì cái ảnh nó chúng ta chìm vào nền là như thế này. Tiếp theo. Trong cái phần ảnh chìm vào nền thì các bạn sẽ nhìn thấy cái mặt nạ của chúng ta. Và các mặt nạ thì tôi được quyền dùng tất cả những cái hiệu ứng cho mặt nạ bằng cách như sau. Một là các bạn có thể chọn vào filter rồi chọn vào kiểu filter gallery. Và đã là filter gallery thì mặt nạ của đối tượng của chúng ta sẽ được như này. Cái này nó sẽ tốt hơn so với phiên bản của Inus, là nó có những tính năng rất là tuyệt vời cho các bạn. Bây giờ đẩy vào đây. Cái này các bạn sẽ đẩy lên cho tôi là 5. Và tiếp theo này các bạn bạn có thể nhìn này. Đấy, bạn tạo ra những đường chuyển động. Và khi ấn ok lúc này thì cô gái sẽ chuyển động như thế này. Tạo ra những đường chuyển động. Rồi, cũng tương tự như vậy với cái ảnh này thì tôi sẽ kéo gradient lại cho các bạn là G, tôi sẽ kéo ở đây. Tôi sẽ kéo từ trái qua phải như này, chìm vào nền này. Lúc này tôi sẽ chọn vào filter rồi tôi chọn vào điểm hạt. Giống như hôm trước chúng ta vừa làm thì đây thì tôi ấn vào đây phát từng khắc nó sẽ có chấm chấm để cho các bạn. Rồi chúng ta cũng có thể là chọn cái điểm chấm đấy nó nằm ở đâu nữa. Tôi sẽ chọn vào phím filter, chọn vào điểm hạt, tôi chọn vào đây thì tôi cũng kéo ra như này. Thì cái này nó sẽ là vỡ hình cho các bạn theo kiểu như này. Và tất nhiên là cái sự kéo lại của các bạn nó sẽ bị biến mất nhá. Nếu kéo lại gradient biến mất ngay. Nó không giống như thằng Inus. Inus là kéo một lần rồi thì không ưng ý thì lại kéo lại. Và cái này nó có một cái hay nữa là gì? Khi mà tích vào đây thì chúng ta vẫn là dùng bút B như bình thường, mà doa qua đến đâu X màu trắng doa qua đến đâu thì hình vẫn xuất hiện như bình thường đến đấy. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể áp dụng rất là nhiều chiêu thức cho cái việc mà làm về nền background, rồi tạo ra cảm giác thiết kế cho sản phẩm của chúng ta nó có thể theo những cái hình mà chúng ta mong muốn nha. Rồi các bạn sẽ nhớ một điều rằng là cho tôi là tất cả những cái dạng chữ các bạn vẫn có thể đổ bóng được như bình thường. Ctrl T chúng ta sẽ kéo vào đây. Đấy, có nhiều người thì người ta sẽ làm theo phương thức như thế này. Ctrl T và phóng to này. Đấy, từ đấy đến đây. Với cái ảnh như thế này, các bạn sẽ có một cái sản phẩm như thế này, rồi các bạn sẽ có một cái background bóng đổi như thế này. Và tất cả những cái ảnh này của các bạn khi mà đặt trên nền tảng, đây tôi quên mất, tôi sẽ bỏ luôn cái vị trí nào hòa trộn đây, hòa trộn như chúng ta đang nghe nha. Đây. Thì các bạn nhớ cho tôi là khi sử dụng đây cũng là một trong thủ thuật thôi. Mọi người có thể nhân bản cái ảnh này làm 2, chữ làm 2 cho tôi là Ctrl G. Được chưa? Với cái biểu tượng này thì bạn sẽ chuột phải chọn là blending option và chọn cho nó một cái thuộc tính là chớp, là tạo ra viền. Và cái viền này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái viền theo kiểu color bình thường thôi và nó nhỏ thôi. Ví dụ chúng ta chọn vào 2. Và chúng ta sẽ chọn một cái nét màu có thể là trắng. Rồi sau khi chọn vào trắng xong thì người ta có in và out. Out là ngoài, in là trong. Đó. Sau khi chọn xong bạn ấn ok giúp tôi. Thì lúc này sau khi chọn xong thì các bạn nhìn nó vừa có viền, vừa có màu. Thì cái fill này nó sẽ giảm cái nõi bên trong màu trắng đi và giữ lại cái hiệu ứng là viền thôi. Bạn sẽ nhìn thấy có viền chưa?
Vậy thì nếu mà trong trường hợp Đấy này, thầy. nếu trong trường hợp này mà cái hình này chúng ta cho lên trên cái biểu tượng của cái trang sức thì có phải nó lập như này không? Các bạn có nhìn cái này chưa? Alo. Đấy thầy. Và chúng ta được quyền chọn cho nó một cái giá trị hòa trộn overlay để nó sẽ nhuốm màu hay cái như thế nào đó tùy bạn nhá, nhìn chưa? Và chúng ta có thể giảm cái độ đi nếu mà chúng ta thích. Được chưa? Overlay đây, đây là một cái chữ. Đây là một trong những phương pháp mà đặt chữ trên hình người nhưng vẫn phải nhìn được chữ thì chúng ta phải làm theo cách này. Sau khi chọn xong thì bạn hãy chọn vào chữ cho tôi. Nha, chọn chữ này, chọn cả hai thằng này với nhau. Và sau đó thì các bạn sẽ có một biểu tượng này, cái mắc xích là khóa nó lại để cảm giác là khi khóa nó lại rồi thì bạn được xem sao, nó sẽ có biểu tượng cái khóa này, và bạn mở ra thì tương đương với giá trị là bạn tích vào đây thì lại mở ra như thường, tích vào đây là khóa lại. Và sau khi khóa lại xong thì bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn di chuyển đến đâu thì nó đều có viền đến đấy. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Alo? Dạ thấy rồi ạ. Và đây cũng chỉ là cái phương pháp để các bạn có thể làm ra những cái background rồi làm những thiết kế mà có chữ nhưng mà chúng ta lại có thể vẫn đọc được cái chữ đấy. Đấy là vấn đề đó. Hình chưa? Rồi tiếp theo tôi sẽ mở khóa này ra và cũng tương tự như vậy thì với cái hình ở trên tôi sẽ xóa đi. Cái dưới của chúng ta sẽ đặt ở đây. Cái này nó sẽ có hai kiểu cho các bạn, là các bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G là nhân bản chữ và Ctrl T và các bạn kéo từ trên xuống dưới. Đây là cách đổ bóng. Sau khi cách đổ bóng xong như này thì bạn có thể chọn vào đối tượng phía trên cho tôi. Đối tượng phía trên này các bạn ấn vào Ctrl T và dùng cái lệnh là Ctrl Shift An. Bình thường đối tượng chữ của chúng ta không tạo ra điểm hút được thì buộc nhá. Các bạn nhìn này. Ở đây có hai giá trị cho các bạn để các bạn dùng hiệu ứng này. Một là bạn sẽ convert cái chữ này trở thành đối tượng thường. Chúng ta chọn vào chuột phải vào cái chữ và chọn vào biểu tượng là raster thì lúc này các bạn ấn vào Ctrl T và Ctrl Shift An. Chọn hai góc bên ngoài này kéo vào đây thì tự khắc nó sẽ hút xuống cho các bạn. Và buông ra thì bắt đầu chúng ta sẽ kéo từ trên này xuống dưới, giữ Shift chúng ta kéo vào đây, lại dùng Ctrl Shift An kéo vào đây. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nào? Dạ thấy rồi. Và lúc này sau khi mà em chỉ cần chọn xong này xong thì em sẽ được quyền dùng cái giá trị hòa trộn overlay thì màu sẽ được nhảy. Đây là trên nền. Còn cái biểu tượng này của các bạn thì các bạn có thể chọn vào vị trí là Ctrl T và có thể kéo dài ra, ví dụ Shift nha, thì có phải là chúng ta sẽ nối được hai vị trí này giống như điểm hút không? Ok, bạn hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo nhá, cũng tương tự như vậy thì với cái giá trị về chữ của chúng ta nó cũng có một loại thứ hai, đã bảo thầy nhưng mà em muốn thay một cái chữ khác thì có được không, mà vẫn phải dùng được hiệu ứng đấy. Thì buộc này các bạn nhìn này, nếu chữ không convert thì buộc là phải làm gì ạ? Chúng ta phải chuột phải chọn vào Convert Smart Object. Sau khi Convert Smart Object xong thì các bạn sẽ nhớ một điều cho tôi là lúc này chúng ta được quyền là Ctrl T và dùng Ctrl Shift An như này thì nó vẫn vào như bình thường. Đấy, và chúng ta giữ Shift chúng ta kéo vẹt xuống đây và dùng Ctrl Shift An kéo đây để tạo ra một cái bục giống như cái bục của về chữ đấy. Cái này có thể áp dụng cho thể thao, cái này có thể áp dụng cho những sản phẩm về thể thao được như này thì người ta làm như kiểu. Và sau đó sau khi tôi chọn xong này thì các bạn sẽ dùng cái hiệu ứng là gần thì rõ và xe thì mờ. Trước khi tôi làm điều đó tôi muốn thay màu đi, thay màu bằng cách nào tôi tích đúp vào đây. Thì đây sẽ nhảy sang một cái phiên bản là chữ riêng biệt nhé. Và chữ riêng biệt này thì bạn chỉ cần ấn vào T và thay màu thôi. Ví dụ như tôi chọn một cái màu xanh sáng như này, tôi ấn OK. Save S lại. File. Save S lại. Mà khi save S lại xong thì cái file thiết kế của các bạn là ngay tức nó tự nhảy sang bên này và nó thay đổi màu cho các bạn thôi. Đây. Được chưa? Alo? Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Alo. Thầy làm lại đoạn này đi ạ. Đây nhá, em có thấy là cái Convert Smart Object thì nó là chữ. Em chỉ cần tích đúp vào đây thì nó tự nhảy sang, thì cái chữ này đã convert đâu. Nó chỉ là Convert Smart Object, nó tạo ra một vỏ bọc ngoài thôi. Còn bên trong nó vẫn có cái này, nó sẽ nhảy ra một cái file mới riêng này. Em nhìn thấy này chưa? Dạ thấy rồi. Thì em có thể tự tạo ra một cái phiên bản là thay đổi màu. Ví dụ như là em chọn xanh đậm hơn một tí nha. Và em chỉ về sau khi chọn xanh đậm xong em phải xếp lại. Xếp lại thì nó mới sang file chính của em. Đây file chính của em là từng cái màu này sẽ đậm lên. Nhìn thấy chưa? Bây giờ có nhiều người bảo thầy ơi em muốn rằng cái đầu của cái chỗ bên này ánh sáng, do ánh sáng là chiếu từ bên này vào.
Em có nhìn thấy trái vào không? Thì chỗ này sáng và chỗ này có thể tối được không ạ? Alo? Vâng ạ. Đấy, thì lúc này người ta sẽ làm một cái thao tác nhé. Tất cả mọi thứ này tôi sẽ lập ra một layer mới. Tôi sẽ chọn vào một cái giá trị là gradient. Em có thể chọn vào gradient theo cách của em. Đây, ví dụ như chúng ta sẽ chọn vào phím G và chúng ta sẽ kéo vị trí đen bên tay. Đây. Tôi sẽ kéo như này cho các bạn. Tôi kéo từ đến đây. Thì có phải bên này đậm và bên này sáng không? Lúc này em chỉ cần dùng cái hòa trộn cho chúng ta, đó là hòa trộn với vấn overlay. Nếu overlay xong hoặc là em sẽ chọn vào multi làm đậm màu sẽ được nhanh. Thì cái câu chuyện này là cái gradient này có thể chui vào cái chữ, thì chúng ta chọn vào Ctrl Alt G thì có phải chui vào như này không? Nhìn này chưa? Em có thể kéo thoải mái này. Em có thể kéo như này, nhìn này chưa? Alo? Rồi sau khi kéo xong thì em sẽ dùng file và em xếp lại như này. Được chưa? Thì lúc này sang bên file thiết kế của em sẽ nhìn thấy bên này nó sẽ đậm hơn chưa? Alo? Vâng, thấy rồi ạ. Ok, nhưng lúc này chúng ta sẽ dùng phím G, chúng ta sẽ đẩy vào từ đến đây để cho nó sáng lên một tí chỗ này. Đây, nó sáng cho nên chỉ hơi đậm một tẹo thôi. Thì chúng ta phải kéo nhảy nhìn. Sau đó lại chọn vào file và xếp S lại. Thì lúc này xong file này thì em sẽ nhìn thấy ở chỗ này nó sẽ tối một độ nha. Đấy, để thể hiện rằng ánh sáng nó chiếu vào. Cũng tương tự như vậy, phần phía dưới của các bạn là màu trắng nha, thì mình có thể sử dụng lệnh gì. Đấy, thoát lệnh ra, đây. Cái ảnh này của em sẽ đặt ra bên này là màu sáng và bên này màu tối. Vậy thì tối lúc này nó chỉ hơi ghi thôi. Nên mình có thể chuột phải chọn là blending option. Vừa rồi vừa giới thiệu xong. Nó có gradient overlay. Và trong cái phần overlay này của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này đây tôi chọn cho các bạn xem. Hãy chọn một cái basic. Và tôi sẽ dùng cái phương pháp là màu này tôi sẽ chọn màu hơi ghi thôi. Đấy, màu hơi ghi. Ghi nữa lên được không? Rồi. Sau khi chọn vào ghi như này xong thì có gradient rồi. Chúng ta sẽ chọn vào phương pháp là ok, và lúc này chúng ta tự xoay gradient của chúng ta là theo hướng nào đấy, bên này sáng, bên này tối. Em có nhìn cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy rồi ạ. Và tất nhiên là cái này nó sẽ làm ra một biểu tượng giống như một cái mục bằng chữ, thì có thể là thiên về cái này được nha. Thì đây là cái phần gradient của chúng ta, nó có thể áp dụng theo cái cách thức mà chúng ta mong muốn là có thể ok vào đây nha. Đấy, đổ bóng của chúng ta nó có những dạng như thế này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một cái dạng chữ nữa. Chúng ta xóa hết cái này đi. Nếu mà chúng ta đánh một cái chữ giống như vừa rồi chúng ta đang làm thì chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta kéo vào đây, Ctrl T và chúng ta sẽ phóng to này lên. Ctrl G là nhân bản và Ctrl T thì giữ shift thì kéo từ trên xuống dưới thì tự khắc nó tạo ra bóng đổ. Đây, bóng đổ đối tượng hay bóng đổ bất cứ cái gì thì đều làm theo cách này. Lúc này để muốn chìm vào nền thì rất là đơn giản, là chỉ cần lập ra một layer mặt này, dùng gradient là đen trắng và kéo từ trên xuống dưới nhỉ. Thì nó sẽ rất là nhanh, các bạn nhìn chưa? Đấy, bóng đổ của chữ thì có nhiều người ta sẽ dùng theo phương pháp như thế này được. Và người ta tạo ra những cái cảm giác khác biệt. Rồi cũng có thể là cách chữ của các bạn nó có thể là theo những chiều hướng như là Ctrl G rồi Ctrl T và giữ phím Ctrl và xô lệch như này. Quên mất xô lệch trước đi. Sau khi mà đã có xô lệch như xong nha, thì các bạn sẽ dùng cái phương pháp như sau là Ctrl G là thứ hai. Và Ctrl G là thứ hai xong thì lúc này thì em sẽ chọn một cái màu và em sẽ kéo màu như thế này xuống dưới và dùng hòa trộn bằng overlay. Đặt lệch đi. Hoặc em có thể làm sáng hơn như thế này. Thì lúc này em sẽ đặt cho giá trị là 50% hoặc là 30% cái hình ảnh của em như này. Nhưng sau khi đã có xong này thì tôi mới được quyền là tạo ra một cái mặt nạ và lại dùng gradient đen trắng và kéo từ trái qua phải nha. Thì cái ảnh của em sẽ được ra nha. Có khối nhưng lại có khối đoạn nào thôi chứ lại không có khối hết. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Rồi, cái ảnh của chúng ta này, cái chữ của chúng ta này nó có viền thì chúng ta nhìn này. Đây, chúng ta ấn vào Ctrl G một cái nữa thì chúng ta có một cái đối tượng. Vừa rồi tôi vừa tạo viền cho các bạn bằng cách là chuột phải chọn là blending option.
Trong phần blending option thì bạn sẽ chọn vào stroke cho tôi, thì lúc này nó có cái viền to hay viền nhỏ tùy thuộc vào cái này, bạn có thể kéo to lên viền bên trong đấy. Và sau khi làm xong thì lúc này các bạn sẽ chọn một cái thuộc tính cho tôi, đó là gì? Tôi giảm cái fill thì cái nõi bên trong biến mất. Đấy, mọi người có nhìn thấy cái viền của tôi có màu trắng này chưa? Alo? Với cái màu trắng này bạn có thể dùng cái biểu tượng là overlay thử xem là nó có thay đổi không, bởi vì nó không thay đổi bởi lý do nó đã dùng qua hiệu ứng blending option nên nó so vứt toàn bộ tất cả hiệu ứng của các bạn. Cái này bạn muốn làm được thì bạn sẽ phải làm sao? Chuột phải chọn là blending option. Trong cái phần stroke của các bạn thì ở đây nó sẽ có phần normal đây, thì lúc này bạn được quyền dùng cái trong đây overlay. Mọi người nhìn cái overlay chưa? Alo? Dạ, thấy rồi ạ. Lúc này sau khi làm xong đây thì bạn lại tạo ra một cái mặt nạ như bình thường và chúng ta sẽ dùng gradient đen trắng và kéo từ trên xuống dưới nha. Nhớ là đừng kéo nha, mà hãy kéo theo chiều chéo nha. Được chưa? Kéo theo chiều chéo. Đấy, thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề là nếu nó là viền rồi mà bị dùng overlay kéo nha thì nó bị nộ cái hình của chúng ta ra. Nên nhớ một điều rằng khi tạo viền, ví dụ viền trắng này thì chúng ta tạo nhảy và chúng ta kéo nhảy, nhìn chưa? Bị nổ hết chưa? Thì khi đến đoạn này tôi khuyên các bạn hãy chuột phải chọn vào phần Convert Smart Object. Thì nó là một đối tượng thì khi nhìn này, tích đúp vào đây thì nó lại sinh ra một cái chữ giống như bình thường cái viền. Có hiểu cái này không ạ? Alo? Dạ hiểu rồi. Thì khi mà tôi Convert Object thì tôi vẫn điều khiển được như bình thường, thì lúc này tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ. Sau đó thì tôi sẽ dùng cái gradient đen cho kéo nha. Thì các bạn nhìn thấy ở trên thì của chúng ta vẫn bắt sáng như bình thường, ở dưới nó sẽ bắt sáng như này. Đó, và tất nhiên là chữ của chúng ta nó có thể có rất nhiều hình như này, kiểu như này. Đấy, đây là cái kiểu mà của chúng ta có thể làm được. Rồi, vậy thì cái nét này của chúng ta riêng, cái chữ này của chúng ta thì sao? Chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng là chuột phải chọn vào cái chữ. Và trong cái chữ này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi một giá trị như sau, nó có cái lệnh là chốc là viền, inner shadow là bóng bên trong. Thì khi tôi tích vào đây thì tôi sẽ có một cái bóng bên trong nó tối thui, bởi vì lý do cái size này quá lớn. Tôi kéo cho các bạn xem. Nhìn chưa? Và cái size này của các bạn là bạn sẽ tạo độ xô lệch bằng 0 thì bạn kéo nhẹ thì nó sẽ xô lệch cho các bạn. Và bạn có thể dịch chuyển sang trái tự kéo này. Đấy, tự kéo sang trái sang phải. Và cái size này quá lớn thì tôi sẽ kéo nhẹ cho các bạn. Mọi người có nhìn thấy cái bóng màu nó sẽ đậm như này chưa? Alo? Nhìn cái bóng bên trong chưa? Ok, nhìn đấy. Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi. Và tất nhiên là trong cái giá trị khi tôi chọn thì tôi chọn multi là làm đậm màu, nhưng mà tôi chọn vào đây thì sao? Nó sẽ được nhảy. Nhưng chắc chắn tôi chọn multi nó sẽ đậm màu như này cho các bạn. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình nó được rồi. Và tôi sẽ tự điều chỉnh nha. Và cách điều chỉnh là không nhất thiết phải cầm xoay nha, mà có thể cầm điều chỉnh từ trực tiếp sang trái sang phải lên trên xuống dưới nha. Đấy, để tạo ra cái hiệu ứng chữ cho nó đẹp nhất. Đấy, đây là một hiệu ứng. Và sau khi chọn hiệu ứng xong thì cái màu của chúng ta không phải là màu ghi nữa mà phải là màu xanh. Tôi nghĩ rằng là màu xanh nó sẽ hợp lý hơn. Các bạn nhìn thấy màu xanh của tôi chưa? Alo? Thấy rồi ạ. Đấy. Vậy thì với cái cách như thế này, vậy thì cái inner shadow này của chúng ta một cái rồi thì chúng ta có thể chọn một inner shadow cái thứ hai không ạ? Các bạn nhìn thấy inner shadow cái thứ hai là chọn cái hiệu ứng thứ hai, và cái màu này thì tôi sẽ chọn một cái màu xanh sáng hơn. Mình cứ chọn đã, sau đó mình sẽ chọn sau. Thì cái màu này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ xô lệch sang đối tượng của chúng ta xem nào, xem có hiệu ứng gì không. Tôi sẽ chọn vào normal nhé. Nhìn này, đây là hiệu ứng của chúng ta đây. Lúc này cái này các bạn sẽ đẩy lên 100%. Lúc này bạn dùng hiệu ứng nhá. Tất cả những cái hiệu ứng này thì các bạn sẽ nhìn thấy độ xô lệch của nó sẽ được bao nhiêu % là các bạn nhìn chưa? Đó. Và sau khi mà tôi đã chọn xong cái này xong thì tôi ấn OK thì lúc này cái chữ của các bạn nó bắt đầu nó sẽ thay đổi. Và các bạn sẽ thấy một điều khác lạ là tôi đã làm xong hiệu ứng, nhìn chưa? Chữ của chúng ta có thể tạo ra nhiều kiểu khác nhau, thay đổi khác nhau như bình thường. Cái này sẽ áp dụng cho rất là nhiều những sản phẩm hiện tại bây giờ, giày dép rồi túi da, nhưng mà lại cho phong cách mới. Đây là những cái hiệu ứng mà chúng ta làm ra qua gradient nha. Rồi,
Tiếp theo vậy thì cái gradient của chúng ta là giúp cho chúng ta là có thể là làm nền background, thứ hai là ảnh chuyển vào nền. Ảnh chuyển vào nền thì có hai loại, một là chuyển từ trái qua phải, chuyển theo hình tròn, hai là dùng hiệu ứng là phấn filter và áp dụng cho màn hình. Thứ ba là nó sẽ dùng gradient mask. Nào các bạn những nhìn vào đây, Ctrl cho rồi. Lúc này thì chúng ta sẽ có một cái thuộc tính cho các bạn, đó là tôi chọn vào một cái download, và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng, một cái ảnh. Tôi sẽ chọn vào chính cái ảnh này cho các bạn xem. Đây ạ. Để muốn blend màu cho một tấm ảnh này, việc đầu tiên là tôi sẽ làm cho tấm ảnh này nhân bản lên làm 2, giống như vừa tôi vừa chia sẻ cho các bạn. Và lúc này tôi sẽ dùng hòa trộn là làm sáng ảnh. Làm sáng ảnh có nghĩa là gì? Một là làm tối nhá, làm tối là vườn tối này, còn làm sáng là sẽ làm sáng ảnh nha. Thì lúc này chúng ta chuột phải blending option và dùng phương pháp lọc ánh, lọc sáng, lọc tối cho chúng ta, thì tôi kéo vào đây. Thì da mặt bắt đầu đến đây là được rồi. Nhìn không? Có phần mũi, phần trán và một tí gò má, chúng ta giữ phím Alt và chúng ta tách ra. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tấm ảnh của chúng ta đã được đây. Đây các bạn sẽ nhìn thấy nhé, trước và sau của chúng ta để trước đây. Không có khối trên mũi và sau có khối trên mũi. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Nhưng cái này lại gặp một cái vấn đề như sau là khi tôi tích vào đây thì có một số chỗ như cái ghế rồi cái tay, các bạn nhìn thấy cái ghế và cái tay không? Nó cũng có không? Alo? Dạ vâng ạ. Thì lúc này các bạn nhớ một điều rằng tôi chỉ muốn tả cái chân dung thôi, tôi muốn tập trung vào chân dung, thì tôi phải tạo ra một cái mặt nạ. Và mặt nạ lúc này thì tôi sẽ dùng cái phương pháp đó là mặt nạ màu đen, là Ctrl Y. Mặt nạ màu đen thì giống như cảnh gốc ban đầu thôi, tắt bật không có hiện tượng xảy ra. Và lúc này tôi sẽ cố tình tôi dùng bút bê của tôi tô vào vị trí tôi muốn xuất hiện. Thì tôi tô vào gò má, tôi tô vào trán và tôi tô vào mũi như này, thì có phải tự nhiên tôi có được cái vị trí là chỉ có mặt có không ạ? Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Hello? Rồi, cũng tương tự như vậy tôi sẽ làm ra một cái vị trí thứ hai, là tôi ấn vào Ctrl G là thứ hai cho lên trên của cái hình kia. Tôi sẽ dùng hòa trộn nó liên quan đến phần làm sáng ảnh. Lúc này tôi sẽ chơi một cái trò như sau, là tôi chuột phải chọn là blending option, và lúc này tôi sẽ dùng cái thao tác cho các bạn xem. Tôi cũng lọc ảnh. Và đến đây thì các bạn sẽ nhìn này, ví dụ như trong trường hợp này tôi để đây, tôi giữ phím Alt rồi tôi kéo nhỉ. Thì lúc này sau khi tôi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn đây này, trước và sau này, thì mắt của chúng ta nó sáng lên một độ. Lúc này tôi tạo ra một cái mặt nạ và tôi cũng chọn tương tự như vậy, là chọn phím Y ngắn, Ctrl Y ngắn thì là tự khắc là thành mặt nạ màu đen. Và tất nhiên là đương nhiên là phải thu nhỏ đầu bút lại để làm gì? Để lúc này tôi sẽ tạo ra một chiếc mắt nó sáng hơn cho cái đầu bút bén lại. Và màu hình của tôi đang là màu trắng và tôi tô vào phần mắt. Tô phần mắt để tôi sẽ làm cho mắt nó sáng lên. Đây ạ. Dạ thầy ơi, đổi cái mặt nạ sang màu đen là lúc nào thầy? Ctrl Y ngắn. Em sẽ nhìn thấy là cái mắt của chúng ta nó sẽ có độ, nhìn chưa? Còn nếu mà chúng ta chọn vào cái phần này thì hơi cạnh thì chúng ta có thể X và màu đen chúng ta tô lại để như này, thì các bạn nhìn là mắt này. Các nhìn thấy mắt của chúng ta sáng này không ạ? Alo? Dạ thấy thầy. Rồi gò má xong rồi, mắt xong rồi thì cũng tương tự như vậy, tôi lại ấn vào Ctrl G thêm một lần nữa, tôi lại cho lên trên tất cả. Lúc này thì tôi sẽ chuột phải chọn là blending option và quên mất phải hòa trộn trước, tôi hòa trộn làm sáng ảnh thì là vườn sáng nhé. Chuột phải blending option, lúc này tôi sẽ phần môi. Trong phần môi này tôi sẽ lọc toàn bộ ống tối đi. Đấy, đến phần môi rồi thì tôi tách ra. Tôi tách ra đến đây. Và sau khi tôi tách xong thì tôi ấn OK. Lúc này thì các bạn sẽ kiểm tra cái phần môi. Được chưa? Chuột phải tạo ra một cái mặt nạ và dùng phím Y ngắn. Thì lúc này sau khi làm xong tôi sẽ phóng to cái này lên. Phóng to để làm gì ạ? Tôi sẽ dùng bút X là màu trắng và tôi sẽ tô vào. Thì phần môi của chúng ta sẽ nổi lên. Đấy, từng gân môi này các bạn nhìn chưa? Đấy, thế là chúng ta đã có phần môi. Đấy, nhìn chưa? Rồi, bây giờ việc còn lại tiếp theo của các bạn là bạn ấn vào Ctrl G thêm lần nữa. Bạn lại cho lên trên cùng, và cái này thì tôi sẽ cho nó một giá trị như sau. Tôi sẽ hòa trộn làm tối ảnh là multi.
thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu đậm chưa? Alo. Alo, alo. Vừa rồi vần sáng rồi, thêm sáng rồi thì bây giờ vần thêm đậm, chuột phải chọn là blending option. Thì lúc này vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là vùng đây là vùng màu sáng, tôi sẽ loại tất cả màu sáng này sẽ tách ra anh nhỉ. Và tất nhiên là đến đây rồi thì tôi sẽ làm sao? Tôi thấy còn không bắt được rồi, tôi giữ phím An tách ra. Mọi người sẽ nhìn thấy cái phần hốc má mắt của tôi chưa? Alo. Dạ rồi ạ. Và lúc này sau khi làm xong đây thì các bạn nên từ tốn cho tôi đó giá trị là chọn vào fin là bao nhiêu %, có nghĩa là giảm vừa phải thôi đây để nhìn trước sau. Như này chưa? Nhưng lúc này tôi thực hiện thao tác là gì? Tôi lại tạo ra một cái mặt nạ và lại dọn vào Ctrl Y ngắn. Thì lúc này bút B của các bạn là chỉ việc làm sao cho nó đầu bút nó to lên và bắt đầu tô thôi. Tô cho nó vào đây. Thì nhìn thấy hốc mắt là tô này, nhìn này, hốc mắt đang chưa tối nhá, tô ở đây. Chỗ này chưa tối ở đây, gò má tôi sẽ cho tối vào đây một tí nữa, tôi sẽ chọn cái này. Được chưa? Chỗ này tóc tôi có thể tô tối, đấy, tôi sẽ điểm tối vào những cái vị trí tôi cần thiết, gò má tôi tối, nhìn này trước sau này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi ạ. Rồi, phần tối này thì mình có thể điều tiết ở phần cổ tay, ví dụ chỗ này là anh thiếu ánh sáng thì tôi cho nó tối nhẹ được. Phần này thì chúng ta có thể điều tiết được cái áo của chúng ta có thể là tối được. Nhìn chưa? Để cho nó chiều sâu. Và thậm chí là những cái phần tối này tôi có thể nu mờ một số chỗ đi. Được chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong thì bây giờ người ta mới áp dụng cái lệnh blend màu. Blend màu thì người ta sẽ có một cái gradient map cho các bạn ở trên cùng. Và đây chính là gradient map. Cái gradient map này nó rất hay một chỗ là khi bạn chọn vào đây thì cái giá trị là màu đen của chúng ta sẽ thay màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh và màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Và trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần gradient của chúng ta ấn vào reverse thì nó đảo ngược lại là trở thành đen trắng. Nhìn thấy ảnh trở thành đen trắng nhé. Đây màu đen đấy. Bây giờ thì vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là cái bảng màu dành cho việc chân dung. Nó chính là phần này. Và nó có phần photo. Chúng ta sẽ chọn một cái màu phát ngay tức là được cái này luôn. Chọn một cái này được cái này luôn. Và thậm chí là bạn có thể đảo được màu lại. Ok, pivot lại. Nhìn đi. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Alo? Rồi ạ. Và sau khi mà đã chọn xong này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi mỗi một cái thuộc tính thôi. Đó là hòa trộn với overlay. Được chưa? Short line. Được chưa? Thì ra mặt này các bạn nhìn nha. Thì tông màu của chúng ta nó thay đổi. Ví dụ các bạn sổ xuống ở đây nó có rất nhiều thể loại tông màu cho các bạn. Đây và lúc này thì mình chỉ việc thay đổi thôi. Chúng ta sẽ chọn vào đây và chọn màu thôi. Ví dụ tôi chọn vào màu nha. Mọi người có nhìn thấy toàn bộ khung cảnh nó sẽ thay đổi không ạ? Nhìn chưa? Alo? Dạ thấy. Chọn tất cả những tông màu mà các bạn thích. Tím, xanh, tông lạnh. Nhìn thấy tông lạnh không? Alo? Đấy thì có nghĩa là tất cả những cái này người ta có thể áp dụng được vào những cái giá trị chân dung, có nghĩa là màu đậm sẽ áp vào khu vực màu đậm tấm ảnh, màu sáng và áp vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Nhìn chưa? Ví dụ có những trường hợp như này, màu tông màu đằng sau lạnh như này bạn có thấy đẹp không ạ? Alo? Alo alo. Đấy có nghĩa là bạn muốn vào thiên về tông lạnh thì bạn sẽ chỉnh như thế này. Thiên về tông nóng thì bạn sẽ chỉnh như nào đó, thì đấy là việc mà chúng ta làm là như này. Ctrl chúng ta cũng có thể áp dụng theo một cái giá trị đó là đây là một cái ảnh cô gái và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ làm thao tác là chọn vào biểu tượng adjustment và tôi chọn vào biểu tượng là gradient map. Trong phần này thì tôi sẽ chọn vào một cái màu, tôi bỏ thuộc tính này đi, tôi kéo xuống photo. Trong phần photo này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có rất nhiều tông màu cho các bạn. Tích vào đây phát là chúng ta có tông lạnh. Nhìn thấy tông lạnh chưa? Và sau khi chọn tông lạnh xong thì các bạn sẽ có nhiều hình thức lắm. Ví dụ bạn chọn như này, bạn chỉ cần hòa trộn thôi thì câu chuyện nó là khác hẳn rồi. Ví dụ chúng ta chọn vào short line màu này. Nhìn thấy tông lạnh chưa? Từ đây sang đây. Alo? Các bạn có thấy là chỉnh như này thì tông vàng chúng ta biến mất rồi. Alo?
Alo. Nhưng Dạ thấy thầy ơi. nhưng lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là thầy ơi, nhưng mà ở chỗ này em thấy cái màu áo của chúng ta đang gặp rất nhiều vấn đề. Thì vậy thì người ta vẫn sinh ra cái chuyện là blending option được. Bởi vì đây là coi như là lớp ở phía trên. Tôi muốn loại trừ cái màu đậm ra, màu đậm thì có phải nó sẽ sinh ra thằng này không? Cầm cái kéo đây thì có phải tự nhiên không? Cái áo của gái vẫn nhìn được chưa? Các bạn có nhìn thấy áo gái tôi không ạ? Dạ thấy thầy. Có nhìn thấy chi tiết nữa không ạ? Thế nha, kéo như này để Dạ, như có này thầy. thì mất chi tiết, nhưng mà khi mà kéo lên như này thì phải còn, đúng không? Và lúc này tôi sẽ tách ra và tôi sẽ làm cho nó chuyển lên vấn đề giữa dưới hai giá trị màu sắc khác nhau. Ok, và lúc này tôi ấn ok nha. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một tông màu mới nhá, trông rất là lạnh. Và chúng ta có thể tạo ra một cái phong cách như thế này được cho cái giá trị về blend màu. Đây. Rồi có nhiều người bạn ở đây là mặt nạ trắng thì hiện hình. Tôi muốn như cái mặt cũ của chúng ta là mặt gì? Hơi vàng. Thì làm nào để có mặt vàng bây giờ thì tất nhiên là mặt nạ rồi. Chúng ta chọn vào bút B của chúng ta và chúng ta chọn vào X, chúng ta tốn đâu thì hình sẽ xuất hiện trên đấy, nó giống như cái mặt đầu tiên của chúng ta. Nó đầy sức sống hơn, chẳng hạn như này, tôi thích nó da nó hơi vàng, được không ạ? Đấy, các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên là da tay thì tôi sẽ cho nó vàng hơn một tí như này. Đây ạ. Ok, trước và sau của chúng ta đã có sự thay đổi cảnh quan của chúng ta. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Các chú lo. Chúng ta sẽ có sau này thì khi mà chúng ta làm, chúng ta có một cái nền tảng đó là về phủ D, chúng ta chọn vào tư liệu chuyên nọc và chúng ta sẽ chọn vào đây. Trong cái ảnh của chúng ta thì các bạn nhớ là nó sẽ có rất nhiều những cái ảnh phong cảnh rồi chân dung rồi các kiểu ấy, thì mọi người có thể tận dụng để mọi người có thể blend màu. Ví dụ nếu mà tôi chọn vào cái màu xanh này mà tôi chọn vào thuộc tính là gradient map, trong cái phần gradient map như tôi vừa chia sẻ cho các bạn, đó là tôi sẽ chọn vào một cái tông màu tên là gradient basic và bên này thì tôi sẽ chọn màu nâu. Đây ạ. Các bạn sẽ nhìn thấy màu nâu chưa? Alo. Thấy rồi ạ. Và sau khi tôi chọn vào màu nâu xong thì các bạn chỉ cần chọn thuộc tính xuống, thì ở đây nó có một hệ thống tông màu cho các bạn để đảo ngược về màu cho các bạn nhé. Ví dụ chọn xong, chúng ta có một cái tông màu nâu da người và chúng ta chọn vào phần Huê. Mọi người nhìn thấy cái áo bắt đầu là thiên về áo vàng chưa? Alo? Đấy ạ. Và cái áo vàng này tồn tại trong bao nhiêu thời gian thì ví dụ như chúng ta có thể giảm cái phi này đi một tí nữa, chúng ta vừa xanh vừa vàng như này. Ám vàng, ám xanh này, tích vào đây thì da mặt sẽ hồng nhá, nhìn thấy chưa? Có nhiều người bảo là em muốn thay màu da của này thì tất nhiên mặt nạ của chúng ta lại có hiệu quả là bút B của chúng ta tích vào đây. Và tô vào mặt giữa này thì tự khắc nó sẽ trở về mặt như bình thường, da người như bình thường, người tô nhàng. Đó, và nhưng mà cái lá cây của chúng ta đã thay màu này. Và tất nhiên cái màu này của các bạn 100%. Các bạn tất nhiên là khi mà tôi tích vào đây và tôi thay đổi cái màu sắc nó, ví dụ màu này tôi sẽ đặt vào đây và màu này thì tôi sẽ thay đổi thành màu đen chẳng hạn như này, đúng không? Và màu này của các bạn sẽ kéo vào đây, được chưa? Và tất nhiên là tôi sẽ thay đổi một thành màu vàng, màu xanh, màu đỏ, màu tím này, được chưa? Đấy nhá, Huê của chúng ta là sẽ thay đổi được cái màu đối tượng của chúng ta như vậy. Cũng tương tự như vậy với một cái ảnh màu xanh, thiên về xanh nhiều hơn. Ví dụ tôi sẽ chọn một cái thư viện ảnh, tôi chọn vào G. Trong phần G thì nó sẽ có những cái ảnh thiên về màu xanh như thế này. Và tôi cũng đã từng có những cái ảnh như này rồi cho các bạn xem rồi, đây màu xanh đây. Các bạn chỉ cần làm cho tôi mỗi cái thao tác đó là gì? Tạo ra một cái mặt nạ và chọn vào biểu tượng là gradient map. Trong phần này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng, một cái ảnh màu tông màu như này. Đây, trong màu này nó sẽ có một cái màu nâu sang tím này. Nhìn chưa? Sau khi đã chọn xong thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi cái giá trị là Huê như này nhá. Huê như này thì các bạn sẽ nhìn thấy tông màu nó sẽ thay đổi này. Bình thường như này, nếu chúng ta chọn nâu mờ và cái màu này không phải là xanh tím đâu mà nó chính là màu vàng, sau đó chúng ta chọn vào màu nâu của nó.
Tôi sẽ chuyển từ nâu đậm sang nâu nhạt này, nâu đậm này. Và bên này thì tôi sẽ chọn một cái màu nâu nhạt hơn này. Đây, được chưa? Các bạn nhìn thấy nâu nhạt sang nâu đậm chưa? Và lúc này bạn chỉ cần chọn cho tôi Huê thôi thì câu chuyện của chúng ta là thay đổi màu. Các bạn có nhìn cái này chưa nhỉ? Alo? Giờ rồi thầy. Rồi ạ. Nhìn này, trước sau này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Và tông màu này của chúng ta được quyền thay đổi ở rất nhiều kiểu. Bởi vì nó là thư viện nên là bạn muốn là thay tông xanh hay tông vàng hay tông tím đều được hết. Nhưng cái phần là dùng hòa trộn shortline khác và overlay khác nha. Ví dụ tôi đang chọn vào giá trị Huê, tôi chọn vào shortline thì màu sẽ khác này, thắm hơn này. Được chưa? Nhưng tôi không muốn là cái màu này nó ám vàng mà tôi muốn rằng là cái màu này nó ám lạnh thì tôi sẽ tích vào đây và tôi chọn một cái màu đó là màu xanh chẳng hạn như này. Thì ngay tức nó sẽ lạnh hơn. Nhìn này, trước sau của chúng ta từ bên này nâu. Xanh thì đối nghịch với vàng nên là tôi sẽ chọn đối nghịch vàng của các bạn, tôi sẽ chọn nâu vàng nha. Hoặc là các bạn sẽ chọn vào cái vùng đậm của đối tượng của chúng ta là màu xanh đậm như này thì bên ngoài của chúng ta sẽ là màu vàng nhá. Các bạn nhìn chưa? Tôi sẽ chọn vàng vào đây. Đây là sự đối nghịch của chúng ta là màu xanh của chúng ta sẽ được nha. Đấy, trước sau của chúng ta này. Đấy, màu sẽ tươi hơn rất là nhiều và chúng ta có thể tích đúc vào và được quyền thay đổi màu khác nhau tích đúc vào. Đây, màu của chúng ta là có cái loại màu xanh, tích vào đây. Tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Đấy nha, không đủ sắc độ thì nó sẽ rất là khó khi đẹp. Không thích thì chúng ta sẽ chuyển xuống tông màu thứ hai là tông màu hồng. Nhìn chưa? Và mỗi một tông màu này thì nó sẽ ứng dụng cho các bạn về cái gradient map này, nó sẽ dành cho những cái bạn nào không cần biết gì về màu nhưng vẫn có thể chỉnh được màu, bởi vì màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Vậy thì có những trường hợp có những người ta mới sinh ra bảo là em muốn là cái vùng màu xanh lá cây này nó sẽ là thay đổi thành màu khác thì có được không? Thì các bạn nhớ một điều rằng là cái màu xanh này của chúng ta đây, chúng ta kéo nhanh nhài thì nó sẽ lấn sân sang màu đậm của chúng ta nhiều hơn này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Alo, alo. Dạ có thầy ạ. Thì các bạn nhớ là cái màu đậm này nó ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Ví dụ bạn chọn ở đây là màu giữa thì các bạn có thể chọn là nâu, vàng, hồng. Ví dụ hồng nha. Bạn có thể ám vào tất cả màu trung gian thì chúng ta là màu hồng. Hồng nhẹ hay hồng mạnh thì đều là do chúng ta điều tiết hết. Nhìn này, da hồng có thể như này. Cái màu này kéo vào đây. Được chưa? Thì tất nhiên là đây cũng chỉ là một trong chiêu thức thôi. Còn nếu mà muốn sử dụng blend màu chuyên sâu thì chắc chắn là chúng ta phải kết hợp rất nhiều loại công cụ về với nhau thì nó mới được. Ví dụ vừa rồi các bạn có thấy là tôi làm ra một cái phần là gò má, mũi mà tôi phải dùng qua rất nhiều những cái thủ pháp như vậy mới được. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, chúng ta tắt đi. Đây nha, các bạn nhìn nhé. Mặt này, chân dung này. Đấy, chúng ta trước sau chúng ta sẽ nhìn thấy cái lá cây của chúng ta thay đổi. Nhìn lá cây này thì các bạn có thể tự thay thế bằng cách là màu của chúng ta thay đổi như này. Chuyển sang màu trắng, màu nâu này của chúng ta muốn ám nhiều hơn thì chúng ta kéo đậm lên nữa sẽ như này. Đó. Huê là chúng ta sẽ thay đổi màu. Đen, trắng, xanh, tím. Thậm chí là có nhiều người là khi mà chúng ta chọn vào đây, chúng ta được quyền hòa trộn cho nó giá trị là color. Color là thay đổi màu này. Chúng ta tích vào đây, chúng ta chọn một cái tông màu xanh thì nó sẽ xanh. Alo? Nhìn chưa? Tông màu lạnh rất là đơn giản. Chúng ta chỉ cần tích vào đây phát là chúng ta sẽ cho bao nhiêu phần trăm là phin này. Kéo vào đây. Kéo vào đây nó sẽ ám bao nhiêu phần trăm của các bạn. Tích vào đây, trước sau. Xanh lá cây của chúng ta đã bắt đầu là ám màu khác rồi. Nhìn chưa? Rồi muốn da mặt của đối tượng của chúng ta nó hồng hào lên thì cái chuyện rất là đương nhiên là chúng ta sẽ sổ này xuống. Ở đây nó sẽ có một cái blend màu cho các bạn. Thì cái này chính là độ nhiệt của màu đây. Bạn tích vào đây phát để tự khắc kéo này lên màu sẽ được tự thấm lên một độ. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Alo? Nhìn chưa? Da mặt sẽ khác hoàn toàn này. Nhìn này, trước sau này cho các bạn xem. Vậy thì người ta kể rằng kết hợp hai cái loại với nhau thôi thì chúng ta cũng tạo ra một cái tông màu ảnh khác biệt rồi. Nhìn chưa? Và ảnh trước ảnh sau cho các bạn xem trước, sau, trước và sau. Thấy chưa?
Nó có tí tông màu lạnh nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Ok, vậy thì trong cái phần gradient hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn 3 loại. Một, tạo ra background, các loại gradient từ trái qua phải, từ trên xuống dưới. Background gradient là copy màu từ một cảnh khác. Loại thứ hai là các bạn sẽ dùng cái gradient này, bạn sẽ áp dụng làm cho ảnh chuyển vào nền. Bạn sẽ phải chuyển vào nền như thế nào? Trái qua phải, và chuyển vào nền xong thì chuyển theo hình tròn hay là chuyển từ trái qua phải, hay dùng hiệu ứng là filter cho nó. Tiếp theo, cái gradient này của các bạn sẽ kết hợp với bút, và gradient này của các bạn sẽ kết hợp với cái gì ạ? Áp dụng cho việc nó chỉnh màu blend. Và cái blend màu thì người ta sẽ dùng gradient map nhá, các bạn nhìn chưa? Trong phần gradient map này thì người ta có cái phần image và chọn vào adjustment, thì đây cũng chính là gradient map. Hiểu chưa? Nhưng cái này thì áp dụng trực tiếp cho ảnh, còn cái này là áp dụng qua mặt nạ của ảnh, nên cái này nó sẽ chuyên sâu hơn rất là nhiều. Ok? Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Ok, và sau khi làm xong tất cả những giá trị này, người ta sẽ tạo ra một điểm nhấn cho tấm ảnh của chúng ta bằng qua một cái gradient, cuối cùng là gradient map nha. Gradient thường nha. Và gradient thường này thường người ta sẽ lấy một cái tông màu, đó là tông màu mà mọi người đang chọn. Ví dụ tôi chọn một cái tông màu đó là xanh. Nha. Sau khi chọn xanh xong thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là hiệu ứng gradient của chúng ta là hiệu ứng gì? Ví dụ tròn. Thì các bạn có nhìn thấy tâm sáng nó nằm đây, nhưng nó bị ngược. Tôi ấn vào reverse thì nó đảo ngược ra ngoài. Thì các bạn có thấy là tối bên ngoài và sáng bên trong không? Alo? Dạ có ạ. Và lúc này sau khi làm xong thì bạn chỉ cần ấn OK và chọn thuộc tính hoặc chọn lá overlay và shortline. Thì xung quanh của chúng ta nó sẽ được kiểu như tối lại, và ở giữa là sáng lên, nhìn này, trước này, sau này. Mọi người nhìn thấy tấm ảnh của chúng ta nó sẽ có chiều sâu hơn rất nhiều, và ảnh của chúng ta đẹp hơn rất nhiều. Alo? Hiểu cái này chưa? Dạ vâng. Hiểu ạ. Còn là ảnh nước ngoài thì người ta còn phủ lên một lớp màu nữa cơ. Các bạn nhớ nhá. Đối với ảnh nước ngoài thì người ta sẽ phủ lên cho bạn một lớp màu bằng cách là tạo ra một layer mới và đổ cho nó một cái màu là 128. Có nhiều người bạn đã biết cái 128 này không nhỉ? Alo. Lớp mình có bạn nào biết cái 128 này không? Alo, cả nhà ơi. Đâu? Cái 128 này là sắc độ màu ghi 50%. Và sau khi chọn vào màu ghi 50% xong thì em sẽ đổ một cái màu này, thì em dùng một cái hòa trộn nhé. Trước và sau của em sẽ không có tác dụng luôn. Ví dụ tôi chọn vào overlay. Nhìn này, trước này, sau. Có thấy gì xuất hiện không ạ? Alo? Alo, alo. Có. Nhìn chưa? Có nhìn thấy hiện tượng gì xảy ra không ạ? Alo. Có thấy rồi ạ. Có thấy á? Khó thấy. Bởi vì nó không có hiện tượng gì xảy ra cả. Thì nhìn này, trước sau này. Nhìn chưa? Sau khi mà chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu ghi không có tác dụng rồi. Nhưng lúc này người ta kết hợp với dog và burn được. Dog và burn là cái gì? Đây, burn là làm cho sáng ảnh, và burn là tối này, và dog là làm cho sáng ảnh này. Thì bạn muốn sáng phần nào thì bạn chỉ cần chọn vào phóng to lên và tô vào phần đấy rồi. Tô phần đấy là tự khắc là sáng. Nhìn thấy trán sáng nha, mũi sáng này. Ok, nhìn chưa? Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Mặt sáng này. Đấy, các bạn có nhìn thấy tóc của sáng này. Rìa sáng. Ok, hiểu cái này chưa? Hiểu chưa? Vườn khối cái này rất là đơn giản. Thậm chí là mũi với các thứ, ví dụ cần mũi cao, mũi thấp thì nó rất là dễ. Phóng to lên. Được chưa? Muốn mắt sáng thì tích vào đây, phát ra mắt sáng này. Nha, phần đỉnh mũi này. Nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỏ? Alo, cả nhà nhìn cái này chưa? Dạ thế ạ. Ngồi này. Đó, người ta vườn rất là dễ. Rồi, sau đó ngược lại giá trị làm sao? Tôi sẽ có phần tối. Tối này sẽ làm sao? Thôi thu nhỏ này. Do chỗ này không có ánh sáng thiếu này. Đấy, vậy thì khi tôi tô giá trị 50% hay là thấp hơn? Đấy, nhìn thấy chưa? Thấy tối hơn không? Phần tối này. Đấy, các bạn có nhìn cái ảnh tôi chưa? Rồi sau đó trong cái bụi này tôi nghĩ là nó cần tối lại, tôi sẽ tô cho tối lên một tí để cho nó tách biệt so với tóc, được không ạ? Đây ạ. Tôi sẽ tăng cái strength này lên cao một tí nữa, exposure này. Đấy, tô như này. Đấy, các bạn có thấy là tôi có thể dìm được những cái tấm bông hoa, bông hết các thứ, rồi thậm chí là phần chính phủ không ạ? Alo?
Nhìn chưa? Ở chỗ này cần tối lên. Chỗ này cần tối hơn nữa. Phóng to lên tôi nhảy cho dễ nhanh. Ok, em nhìn cái phần là tôi nhấn nhá chưa? Rồi chỗ này cần sáng quá, lại cho vào phần này phần sáng tí nữa, cầm này, phóng to ra đầu bút này, cầm này, kéo này. Nhìn chưa? Ok, tôi sẽ cho cái này lên trên. Rồi cái này thì tôi sẽ làm tôi chỉnh sáng cho bạn nhỉ, chỉnh sáng này. Nhìn cái cây cỏ tôi sẽ bắt sáng chưa? Alo? Đấy. Đấy, thấy chưa? Thấy Các rồi. bạn thấy không? Thực ra là câu chuyện vừa rồi chúng ta sẽ đẩy sáng đẩy tối cho một tấm ảnh nó rất là dễ. Đấy là ví dụ bọn nước ngoài thì sau này khi làm xong blend màu thì thường thường nó sẽ phủ lên một lớp ghi và bắt đầu nó chơi công cuộc là nhấn nhá ánh sáng, là chỗ nào cần sáng chỗ nào cần tối, nhưng không phải là bị lạm dụng nhá. Bởi vì lạm dụng một cái này các bạn không khéo, cái tô màu nó sai khối nên trông buồn cười lắm đấy. Nhìn chưa? Trước sau trước sau. Ok, hiểu cái này không ạ? Dạ, hiểu. Rồi, các bạn nào còn có ý kiến gì cái bài này không nhờ? Có câu hỏi gì cho mình không nhỉ? Để mình giải đáp cho các bạn nào. Alo. Học xong này thì chúng ta cứ tổng hợp lại và sau đó thì sau chúng ta tìm tư liệu và bắt đầu chúng ta mới làm thực tế nha. Alo. Dạ không hỏi gì ạ. Rồi nếu không có câu hỏi gì thì mình sẽ render, mình sẽ gửi lại cho các bạn bài này sau nhá. Dạ vâng ạ. Dạ thầy. Dạ vâng, em chào thầy ạ. Vâng, em chào thầy ạ.